Giữa cuộc đời muôn vàn biến động, có phải chúng ta thường nghe người ta khuyên nhau hai chữ buông bỏ? Họ nói buông đi cho nhẹ gánh, buông đi để tìm thấy bình an. Nhưng bạn có thấy không, dường như càng cố buông, ta lại càng dính mắc. Bàn tay càng cố nới lỏng thì gánh nặng dường như lại càng trĩu chặt hơn trên vai. Vì sao vậy? Đó là vì chúng ta đã vội vã muốn hái quả mà quên mất việc phải vun bón cho gốc rễ. Chúng ta muốn có được sự an nhiên của buông bỏ mà lại bỏ qua nền tảng căn bản của nó, chính là nhẫn nhục. Vì sao nhẫn nhục lại quan trọng hơn buông bỏ? Bởi vì buông bỏ mà không có sự thấu hiểu từ nhẫn nhục thì đó không phải là buông bỏ. Đó chỉ là sự trốn chạy, là sự đè nén tạm thời, là cố gắng quay lưng lại với nỗi khổ, hy vọng nó tự tan biến. Nhưng khổ đau không bao giờ tan biến bằng cách đó. Buông bỏ là tầng thượng của ngôi nhà an lạc, còn nhẫn nhục chính là nền móng. Làm sao ta có thể xây được tầng thượng khi nền móng còn chưa vững chãi? Nhẫn không phải là yếu hèn, mà là trí tuệ nhìn thấy gốc rễ của khổ đau. Nhiều người lầm tưởng nhẫn là cam chịu, là hèn yếu, là để người khác chà đạp lên mình. Ngừng một nhịp, không phải vậy đâu. Nhẫn không phải là nhịn. Nhẫn là một loại dũng khí. Dũng khí để dám ở lại với cơn bão, không chạy trốn, cũng không gồng mình chống cự. Dũng khí để nhìn thẳng vào nỗi đau, nhìn thẳng vào sự thật đang diễn ra. Và nhẫn là một loại trí tuệ. Trí tuệ để lặng lẽ quan sát. Khi ta nhẫn, ta cho mình một khoảng lặng để thấy cơn giận này đến từ đâu, nỗi sợ này bắt nguồn từ điều gì, sự khó chịu này có phải thật sự là do người kia mang lại, hay nó đến từ sự mong cầu, từ cái tôi mỏng manh bên trong ta. Khi ta nhìn thấy gốc rễ của khổ đau, ta không còn đổ lỗi cho hoàn cảnh, không còn oán trách con người. Ta bắt đầu hiểu. Và khi đã hiểu, ta mới có thể thương. Khi đã thương, ta mới có thể buông một cách nhẹ nhàng. Đó mới là buông bỏ chân thật. Bài pháp hôm nay sẽ giúp ta hiểu làm thế nào để giữ tâm an trong mọi nghịch cảnh bằng 4 bí quyết thực hành. Hôm nay chúng ta sẽ không nói về những điều cao xa. Chúng ta sẽ cùng nhau học cách nhẫn, học cách quay về để làm chủ chính mình. Chúng ta sẽ cùng khám phá 4 bí quyết thực hành rất đơn giản để biến sự cam chịu thành dũng khí, biến sự phán xét thành trí tuệ. 4 bí quyết này sẽ là ngọn đuốc giúp ta giữ cho tâm mình luôn an ổn và sáng suốt, dù cho ngoài kia nghịch cảnh có xô bồ, sóng gió đến đâu đi nữa. Mong cho bạn qua bài pháp này sẽ tìm thấy sức mạnh tĩnh lặng từ bên trong, sức mạnh của sự nhẫn. Nếu những lời này chạm đến trái tim bạn, chúng tôi mong rằng bạn sẽ thả tim và đăng ký kênh Triết Cổ Nhân để mỗi ngày nghe nhiều bài pháp hay từ Phật dạy. Xin thường niệm dưới bình luận để nửa đời sau luôn bình an. 1. Nhẫn nhục là chiếc áo giáp của người có trí. Trong cuộc đời, ai trong chúng ta cũng ít nhất một lần phải đối diện với những điều không vừa ý, những lời nói khiến tim trùng xuống, những hành động khiến lòng nổi sóng. Khi ấy, bản năng của con người thường là phản ứng. Ta muốn đáp trả, muốn chứng minh, muốn hơn thua. Nhưng người có trí lại chọn một con đường khác, con đường của sự nhẫn. Nhẫn không phải là chịu đựng trong im lặng để rồi lòng dậy sóng. Nhẫn không phải là nén giận để giữ cho mình vẻ ngoài đạo mạo. Nhẫn là thấy rõ, thấy bản chất của cơn giận, thấy nguyên nhân của sự xúc phạm, thấy được người kia cũng chỉ đang khổ như ta. Khi thấy được, tâm tự nhiên lắng xuống. Cái thấy sáng suốt ấy chính là trí tuệ, là gốc của hạnh nhẫn. Trong chữ nhẫn có một con dao đâm vào tim, nghĩa là giữ tâm an, dù lưỡi dao đời đang kề sát ngực. Đau vẫn biết là đau, nhưng không để cơn đau dẫn mình đi. Bởi người trí hiểu rằng mọi xúc cảm chỉ là đợt sóng thoáng qua. Nếu ta không thêm gió, sóng sẽ tự tan. Người xưa ví nhẫn nhục như chiếc áo giáp của người có trí. Ai khoác áo ấy lên người, dẫu đời có ném bao nhiêu mũi tên lời nó, vẫn không bị thương. Còn ai trần trụi đi giữa đời, chỉ cần một câu xúc phạm đã đủ làm rướm máu tim mình. Thế nên, người khôn ngoan không chạy theo việc chứng minh đúng sai, mà giữ tâm vững giữa dòng đời cuộn xoáy. Có người hỏi, vì sao phải nhẫn trong khi mình bị tổn thương, bị oan uổng? Đức Phật dạy, người khác xúc phạm ta là họ đang trao tặng một món quà. Nếu ta không nhận,
món quà ấy vẫn thuộc về họ. Khi hiểu điều ấy, ta bỗng thấy nhẹ. Họ mắng ta không nhận, vậy là tâm vẫn an. Còn nếu ta đón lấy, mang về suy nghĩ, oán hận, thì chính ta tự làm mình khổ. Nhẫn là biết chọn điều quan trọng để giữ. Người trí chọn giữ bình an, kẻ mê chọn giữ hơn thua. Trong một cuộc tranh cãi, điều thắng không phải là làm người khác câm lặng, mà là làm cho chính mình không bị cuốn đi. Nhẫn là nghệ thuật giữ mình giữa bão đời. Ví như nước, ai ném đá vào cũng chỉ làm gợn sóng một lúc rồi lại phẳng lặng. Bởi bản chất của nước là trong suốt và mềm mại. Nó không chống lại, cũng không trốn tránh. Nó chỉ nhận lấy rồi tự tan biến đi. Tâm người nhẫn cũng vậy. Lời người đời chỉ là hòn đá nhỏ ném vào mặt hồ tâm an, chỉ làm xao động đôi chút rồi tan vào tĩnh lặng. Người không biết nhẫn thì giống như lửa, ai đụng vào cũng bùng lên. Còn người biết nhẫn như nước, ai đến cũng soi bóng mà không bị tổn thương. Lửa cháy nhanh nhưng tàn cũng nhanh. Nước thì lặng lẽ nhưng nuôi dưỡng muôn loài. Lòng nhẫn cũng nuôi dưỡng trí tuệ, nuôi dưỡng an lạc. Nhẫn không phải là yếu đuối. Kẻ yếu mới dễ bị điều khiển bởi cảm xúc. Người mạnh thật sự là người có thể mỉm cười khi bị hiểu lầm, có thể im lặng khi bị xúc phạm, có thể bình thản khi người khác hại mình. Nhẫn là sức mạnh của nội tâm, là biểu hiện của một tâm hồn đã học được cách làm chủ. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng kẻ nào nhẫn chịu lời ác như ngựa giỏi chịu roi, người ấy mới thật là người kham nhẫn. Người nhẫn có nội tâm lớn, bởi họ hiểu rằng khi ta không để một lời nói làm động lòng thì không ai có thể làm ta khổ. Khổ không đến từ lời nói, mà từ tâm không đủ lớn để dung chứa. Hãy nhìn lại những lần ta mất bình tĩnh. Sau mỗi cơn giận, ta thường thấy mệt mỏi, hối hận. Ta nói ra lời không nên nói, làm điều không nên làm, mà tất cả chỉ vì ta không kịp dừng lại. Nhẫn chính là khoảnh khắc ấy, khoảnh khắc biết dừng. Chỉ một giây dừng, ta tránh được biết bao tổn thương. Có người nói rằng nhẫn làm người ta thiệt thòi, nhưng thật ra nhẫn là thắng lợi thầm lặng nhất. Khi ta nhẫn, ta giữ được năng lượng, giữ được sự sáng suốt. Người mất bình tĩnh là người đã thua, dù có thắng cuộc cãi vã. Người giữ được tâm an là người thật sự chiến thắng. Nhẫn cũng là một bài học lớn trong nhân quả. Khi ta nhẫn, ta không tạo nghiệp mới. Khi không nhẫn, mỗi lời nói nóng nảy, mỗi hành động giận dữ đều là hạt giống khổ đau gieo xuống. Người trí biết điều ấy nên chọn nhẫn để dừng nghiệp, chọn nhẫn để hóa giải. Nhẫn còn là phép thử của lòng từ. Khi bị xúc phạm mà vẫn giữ được lòng thương, khi bị phản bội mà vẫn cầu cho người kia bình an, khi bị mất mát mà vẫn không oán hận, đó là nhẫn đã hóa thành bi. Khi nhẫn đạt đến mức này, tâm người ấy không còn dao động. Trong đời không ai tránh khỏi những nghịch duyên, nhưng nghịch duyên chính là đạo tràng của người tu. Nếu không có người làm tổn thương ta, làm sao ta biết tâm mình còn sân? Nếu không có người xúc phạm ta, làm sao ta biết lòng mình còn ngã? Nhẫn không chỉ là chịu đựng, mà là cơ hội nhìn thấy chính mình. Một người đi trên con đường tu tập, nếu chỉ nói buông bỏ mà không rèn nhẫn, thì buông ấy rất mong manh. Gặp chuyện nhỏ thì buông, gặp chuyện lớn lại khổ. Chỉ có nhẫn mới tạo nền tảng vững chắc cho buông. Khi đã nhẫn đủ, buông đến tự nhiên, không cần gắng gượng. Nhẫn không phải là che giấu cảm xúc, mà là chuyển hóa cảm xúc. Khi ta hiểu rõ nguyên nhân, cảm xúc ấy tan đi như khói. Người trí không nén, họ chỉ nhìn cho đến khi thấy rõ. Và khi thấy rõ thì không còn giận được nữa. Như đêm dài tan khi bình minh đến, giận tan khi trí tuệ sáng. Nếu đời là biển cả, thì nhẫn là chiếc thuyền giúp ta vượt qua sóng gió. Nếu đời là lửa, thì nhẫn là làn nước mát cứu ta khỏi thiêu đốt. Nếu đời là cơn gió dữ, thì nhẫn là ngọn núi cao đứng yên. Trong mọi hình ảnh ấy, nhẫn luôn là biểu tượng của sự vững chãi, của người không bị hoàn cảnh làm nghiêng ngã. Người xưa nói, một niệm nhẫn, gió yên sóng lặng. Một niệm sân, biển động mây mù. Trong một khoảnh khắc, ta có thể chọn làm trời trong hay bão tố. Sự khác biệt chỉ nằm ở một chữ nhẫn. Hãy thử quan sát người biết nhẫn, ta sẽ thấy trên gương mặt họ luôn có sự tĩnh lặng. Giọng nói họ nhẹ nhàng,
bước đi họ khoan thai, bởi tâm họ không còn bị kéo đi bởi những cơn sóng bên ngoài. Nhẫn đã trở thành hơi thở tự nhiên, không phải cố gắng. Nhẫn cũng là một loại trí tuệ sâu. Người không hiểu sẽ nghĩ rằng ta im lặng vì sợ, nhưng người có trí hiểu rằng ta im lặng vì thấy không cần thiết. Khi hiểu sâu, ta không còn phải chứng minh gì nữa, bởi điều gì thật thì không cần nói nhiều. Khi người khác làm điều sai, ta có thể nhẫn mà không hùa theo cái sai. Khi người khác xúc phạm, ta có thể nhẫn mà không phải hạ mình. Nhẫn không phải là chấp nhận cái ác, mà là chọn cách đối diện với cái ác bằng sự sáng suốt và lòng từ. Có những lúc nhẫn là cách duy nhất để giữ cho hạnh phúc không tan vỡ. Giữa hai người, nếu một người biết dừng, cơn sóng hận sẽ lắng. Nếu cả hai cùng sân, sóng sẽ cuộn thành bão. Nhẫn là một hành động từ bi, không chỉ cứu mình mà còn cứu người. Nếu ta hiểu sâu hơn, nhẫn chính là bài học của mọi mối quan hệ. Nhẫn với cha mẹ để không cãi lại, nhẫn với con cái để không áp đặt, nhẫn với bạn đời để giữ tình yên, nhẫn với người ngoài để giữ hòa khí, nhẫn với chính mình để không tự hành hạ tâm. Và trên hết, nhẫn là nền tảng của đạo hạnh. Bậc thánh không khác, người thường ở chỗ không có giận, mà ở chỗ họ biết nhìn xuyên qua cơn giận. Họ thấy được bản chất của mọi sự là vô thường, nên không còn lý do gì để nổi sóng. Nhẫn là gốc rễ của mọi công hạnh. Không nhẫn thì không thể tu thiền, không thể trì giới, không thể bố thí, cũng không thể yêu thương thật lòng. Bởi mọi công hạnh đều cần một tâm an định, và chỉ người nhẫn mới có tâm ấy. Nếu một ngày nào đó ta có thể nhìn mọi nghịch cảnh với tâm bình, nghe mọi lời xúc phạm mà lòng không động, đó là lúc nhẫn trở thành trí. Khi ấy, cuộc đời không còn là cuộc chiến, mà là một pháp tu. Mỗi người đến với ta, dù làm ta vui hay khổ, đều là một vị thầy đang dạy ta về nhẫn. Người nhẫn thật sự không cần nói rằng mình đang nhẫn. Họ chỉ sống, chỉ thở, chỉ mỉm cười, bởi họ biết mọi thứ rồi sẽ qua. Cái còn lại chỉ là tâm mình có trong sáng hay không. Khi tâm đã sáng, mọi lời nói xấu, mọi hành vi bất thiện đều như tiếng vọng xa, không chạm được vào lòng. Nhẫn nhục không phải là tạm thời chịu đựng để chờ phản công. Nhẫn nhục là hiểu rằng không còn gì để chống. Khi không còn ai để đối lập, cuộc đời trở nên nhẹ như mây. Người có trí khoác chiếc áo nhẫn lên mình, không để chống lại ai, mà để giữ cho lòng không dính bụi. Và như thế, nhẫn trở thành chiếc áo giáp bất hoại của người tỉnh thức. Ai khoác nó lên, đi giữa đời vẫn mỉm cười, nghe lời chê vẫn an nhiên, thấy gian khó vẫn không nao núng. Chiếc áo ấy không được dệt bằng tơ lụa, mà dệt bằng hiểu biết và lòng từ. Khi tâm đã mặc được áo ấy, thì dù gió bão trần gian có mạnh đến đâu, lòng vẫn bình yên như mặt hồ sau cơn mưa. 2. Buông bỏ là quả ngọt của người biết nhẫn. Có những người thường nói rằng họ đã buông bỏ được rồi, nhưng chỉ cần một cơn gió nhỏ của đời chạm đến, mọi vết thương trong họ lại bật dậy, cồn cào như chưa từng được chữa lành. Buông bỏ thật ra không dễ, bởi buông bỏ không phải là hành động của tay, mà là sự chuyển hóa từ trong tâm. Và muốn có tâm buông, tâm ấy phải được rèn trong lửa của nhẫn. Nhẫn là rễ, buông là hoa. Rễ phải cắm sâu trong đất hiểu biết, thì hoa mới nở được trên cành bình yên. Không có rễ, hoa chỉ tồn tại trong chốc lát rồi rụng. Cũng như vậy, nếu không có nền tảng của nhẫn nhục, buông bỏ chỉ là lời tự an, chứ lòng vẫn còn dao động. Có người nói rằng họ đã quên một người cũ, một nỗi đau, một sự tổn thương. Nhưng đêm xuống, khi tâm tỉnh lại, ký ức vẫn âm thầm trở lại như một vết sẹo chưa lành hẳn. Đó không phải là buông, đó chỉ là che đậy. Còn trong chiều sâu tâm thức, gốc rễ của khổ vẫn còn nằm đó, chưa được nhổ lên. Buông bỏ chỉ thật sự đến khi ta đã đi qua con đường của nhẫn. Nhẫn trong những đêm cô độc mà lòng muốn trách, nhẫn trong những lúc bị hiểu lầm mà không còn sức để giải thích, nhẫn trong những mất mát mà vẫn có thể mỉm cười. Khi đã đi qua được những lần như thế, tâm tự nhiên mềm lại như một cánh hoa nở sau cơn mưa dài. Buông khi ấy không phải là cố gắng, mà là điều tự nhiên, như hoa nở khi đủ nắng. Người không nhận được, buông chỉ là sự trốn chạy. Họ muốn quên vì sợ đối diện.
Họ muốn bỏ vì không chịu nổi cơn đau. Nhưng trong đạo không có con đường nào đi đến an lạc mà không đi qua thử thách. Cũng như vàng phải qua lửa, tâm phải qua nhẫn. Buông thật sự không phải là vứt bỏ, mà là không còn dính mắc. Ta vẫn nhớ người ấy, vẫn nhớ chuyện ấy, nhưng trong lòng không còn khổ. Nhớ mà không đau, đó mới là buông. Người nhận được thì nhìn mọi việc với cái thấy rộng lớn. Họ biết rằng mọi duyên đến và đi đều có nhân quả, có thời điểm, có lý do. Biết vậy nên họ không cố nắm. Khi không nắm, họ tự nhiên nhẹ. Nhẫn giúp ta hiểu, còn buông giúp ta an. Nhẫn là bước đi trong đêm tối, buông là thấy bình minh. Nếu không có đêm, ta sẽ không thấy được giá trị của ánh sáng. Không có nhẫn, ta không thể hiểu được sự mầu nhiệm của buông. Buông không đến từ lý trí, mà từ sự chín mùi của tâm. Khi đã nhẫn đủ, lòng tự khắc hiểu rằng mọi thứ vốn không thuộc về mình. Người, vật, danh, lợi, tất cả chỉ là những vị khách đi qua cửa đời. Cố giữ lại chỉ khiến mình mệt. Người trí chọn mở tay để dòng đời chảy qua, để mình được nhẹ. Nhẫn làm cho tâm lắng xuống như hồ nước sau cơn mưa. Khi nước đã trong, ta nhìn thấy đáy. Đáy ấy chính là chân tâm, là nơi không còn giận hờn, không còn chấp thủ. Từ đó, buông xuất hiện một cách tự nhiên. Buông không phải là quên trách nhiệm, không phải là bỏ mặc đời. Buông là hành động của trí tuệ. Người buông thật sự vẫn sống, vẫn yêu thương, vẫn làm việc, nhưng không để tâm bị chi phối bởi kết quả. Họ làm hết lòng, rồi giao phần còn lại cho nhân duyên. Có người nói rằng buông là mất, nhưng thật ra buông là được. Bởi khi buông, ta lấy lại tự do cho chính mình. Ta không còn bị ràng buộc bởi ký ức, không còn bị lôi kéo bởi mong cầu. Ta trở lại là chính ta, thanh thản và nhẹ nhàng như đám mây bay ngang trời. Người chưa học nhẫn sẽ luôn thấy buông là khó, vì trong lòng họ vẫn có sự kháng cự. Họ muốn buông nhưng lại sợ mất, muốn bình yên nhưng không chịu dừng. Giống như người đang nắm chặt sợi dây, càng nắm càng đau tay, nhưng vẫn sợ buông ra sẽ rơi. Họ không hiểu rằng nỗi đau chỉ hết khi bàn tay mở. Trong mỗi khổ đau đều có một bài học về nhẫn, và trong mỗi bài học ấy đều ẩn chứa hạt mầm của buông. Người đi qua khổ bằng nhẫn cuối cùng sẽ tìm thấy bình an trong buông. Khi nhẫn được, ta dừng lại và quan sát. Ta thấy người làm mình tổn thương cũng chỉ là người đang khổ. Ta thấy chuyện khiến mình đau cũng là nhân quả đang đến để dạy ta điều gì đó. Khi thấy rõ, cơn giận tan, nỗi đau lắng, tâm trở nên nhẹ. Và chính trong giây phút ấy, buông đã bắt đầu. Có người nghĩ rằng buông là quên đi tất cả, là không còn quan tâm gì đến cuộc đời. Nhưng thật ra, buông là quan tâm bằng tình thương, không bằng chấp trước. Người buông không lạnh lùng, mà là ấm áp hơn. Vì họ không còn yêu vì cần, mà yêu vì muốn đem lại an vui cho người khác. Buông cũng không phải là kết thúc, mà là mở ra một khởi đầu mới. Khi ta buông một mối oán, ta mở ra cánh cửa cho tha thứ. Khi ta buông một nỗi sợ, ta mở ra không gian cho tự do. Khi ta buông một quá khứ, ta có thể bước thật nhẹ vào hiện tại. Nhẫn là rễ sâu trong đất, buông là hoa nở trong gió. Rễ càng sâu, hoa càng bền. Nhẫn càng vững, buông càng thật. Một người đã luyện tâm đủ kiên nhẫn sẽ không cần cố gắng để buông. Họ chỉ nhìn, chỉ hiểu, rồi mọi thứ tự rơi khỏi tay như chiếc lá lìa cành khi thu sang. Người đời thường muốn buông bỏ những gì khiến họ khổ, nhưng lại không chịu học cách nhận với chính khổ ấy. Họ tìm lối tắt, muốn quên thật nhanh, muốn yên thật sớm. Nhưng trong đạo không có lối tắt nào đi đến an lạc. Chỉ có con đường của nhẫn, của nhìn sâu, của hiểu rõ. Nhẫn là sự im lặng, có trí tuệ. Buông là nụ cười sau khi hiểu xong. Khi ta còn giận, đừng vội nói rằng ta đã buông. Khi ta còn oán, đừng nói rằng ta đã quên. Hãy cứ ở lại với cảm xúc ấy, nhìn cho đến khi nó tan. Sự tan ấy mới là buông thật sự. Đức Phật dạy rằng mọi khổ đều bắt đầu từ chấp thủ. Ta khổ không vì mất, mà vì không chịu mất. Ta đau không vì ai làm tổn thương, mà vì ta cứ giữ tổn thương ấy mãi trong lòng. Buông là thả tay, nhưng để thả được, ta cần có sức mạnh của nhẫn.
Nhẫn là chấp nhận những gì đang xảy ra mà không phán xét. Khi không còn kháng cự, ta bắt đầu thấy rõ. Khi thấy rõ, ta không còn muốn nắm. Và khi không muốn nắm, ta tự nhiên buông. Tất cả chỉ là một quá trình tự nhiên, như bông sen từ bùn vươn lên, không cần ai nâng đỡ. Buông là trạng thái của tâm khi đã hiểu rằng chẳng có gì là của ta. Ngay cả thân này cũng chỉ là tạm gửi. Khi biết vậy, ta không còn muốn tranh giành, không còn sợ mất. Tâm tự nhiên nhẹ như gió. Trong cuộc sống, có nhiều điều ta nghĩ mình không thể buông. Nhưng rồi thời gian dạy ta rằng mọi thứ đều có thể qua. Nỗi đau hôm qua hôm nay chỉ còn là ký ức. Người khiến ta khóc hôm nay đã trở thành một bài học. Và ta, sau tất cả, vẫn còn đây, vẫn thở, vẫn cười. Đó là nhờ Nhẫn đã nuôi ta lớn lên trong từng khổ đau. Người biết Nhẫn là người biết gieo hạt bình an. Hạt ấy lớn lên thành hoa buông. Hoa ấy nở trong gió, hương lan ra khắp nơi, khiến ai đến gần cũng cảm nhận được sự nhẹ nhàng. Khi ta đã buông thật sự, không còn ai có thể làm ta khổ. Không phải vì đời hết sóng gió, mà vì trong ta không còn chỗ cho sóng nổi lên. Tâm người buông như mặt hồ phẳng, mây đến thì sôi, mây đi thì vẫn trong. Buông bỏ là quả ngọt của người biết nhẫn, bởi chỉ người từng đi qua đắng cay mới hiểu được giá trị của ngọt lành. Chỉ người từng chịu đựng mới hiểu được tự do. Và chỉ người đã thật sự nhẫn mới biết buông là một ân huệ, không phải nỗ lực. Có những người tưởng rằng buông là mất hết, nhưng thật ra buông là được tất cả. Được bình an, được nhẹ nhàng, được trở về với chính mình. Khi không còn gì phải giữ, cũng không còn gì để sợ. Khi tâm không vướng, đời không trói. Người đã đi qua con đường của nhẫn và đến được với buông, gương mặt họ sáng một cách lạ thường. Không phải sáng vì hạnh phúc nào bên ngoài, mà sáng vì bên trong không còn bóng tối. Ánh sáng ấy là trí tuệ, là bình yên, là dấu hiệu của một tâm đã trưởng thành. Buông là hoa nở, nhẫn là mùa xuân nuôi hoa. Nếu đời ai cũng học được cách nhận, thì hoa buông sẽ nở khắp nhân gian. Khi ấy, con người không còn tranh giành, không còn sân hận. Ta sẽ nhìn nhau bằng ánh mắt hiểu và thương, bởi ai cũng từng biết khổ, ai cũng từng học nhẫn để mà buông. Và rồi, trong một khoảnh khắc nào đó, khi nhìn lại, ta sẽ mỉm cười mà nói, hóa ra tất cả những điều khiến ta đau đều là con đường dẫn ta về bình yên. Vì nếu không có những nghịch duyên, ta sẽ chẳng bao giờ học được cách nhận. Và nếu không học được nhẫn, ta chẳng bao giờ biết thế nào là buông. Thứ ba là cái khổ thật sự không đến từ ngoại cảnh. Có một lần, một người tìm đến Đức Phật với khuôn mặt đầy uất ức. Ông kể rằng mình bị người khác mắng chửi, sỉ nhục, phản bội và làm tổn thương. Ông nói trong nước mắt rằng chính họ đã khiến cuộc đời ông khổ sở. Đức Phật lặng lẽ nhìn ông, mỉm cười rất hiền, rồi nói một câu khiến người đời nhớ mãi: không ai làm con khổ, chỉ có tâm con không biết dừng. Nghe thì đơn giản, nhưng mấy ai hiểu được chữ dừng ấy. Đa phần chúng ta vẫn tin rằng nỗi khổ của mình là do người khác gây ra. Ta oán người phản bội, trách kẻ vô tình, hờn giận cuộc đời bất công. Nhưng thật ra, nếu ta chịu nhìn sâu một chút, sẽ thấy mọi khổ đau không đến từ bên ngoài. Nó đến từ chính tâm ta, là cái tâm luôn muốn chống lại điều đang là. Khi tâm không thuận, khổ sinh. Khi tâm biết dừng, khổ diệt. Nỗi khổ không nằm ở sự việc, mà nằm ở cách ta nhìn. Có người bị mắng một câu, họ cười và quên đi. Nhưng cũng câu nói ấy, người khác lại ôm vào lòng, nghĩ mãi, khổ mãi. Sự việc như nhau, nhưng tâm khác nhau thì quả khác nhau. Giống như một mặt hồ, nếu nước tỉnh, dù có ném vào đó một hòn sỏi, gợn sóng chỉ thoáng qua, rồi lại phẳng lặng. Nhưng nếu nước vốn đã đục, hòn sỏi nhỏ cũng khiến cả hồ nổi bọt. Khổ hay không, thật ra chỉ là chuyện của tâm. Người tu học Phật Pháp khi nghe câu này không nên chỉ hiểu bằng trí, mà phải quán chiếu bằng tâm. Phật dạy rằng mọi sự đều từ tâm sinh. Tâm tịnh thì cảnh tịnh, tâm loạn thì cảnh loạn. Nhiều người cứ tìm cách thay đổi hoàn cảnh, thay người khác, thay môi trường, thay cả số phận. Nhưng càng thay, càng khổ, bởi họ chưa bao giờ chịu quay lại nhìn chính mình. Con người ấy chính là gốc của mọi sự.
Cái khổ thật sự không đến từ người làm ta buồn, mà từ việc ta không chịu buông tâm buồn ấy. Người nói sai, chỉ nói một lần, nhưng ta nghĩ lại cả 100 lần. Người bỏ đi, chỉ một khoảnh khắc, nhưng ta nhớ suốt mấy năm. Mỗi lần nghĩ lại, tâm lại rỉ máu thêm một chút. Nỗi khổ ấy không còn là vết thương cũ, mà là ta đang tự làm mới nó mỗi ngày. Đó chính là cái khổ do tâm không biết dừng. Nhẫn nhục không phải là chịu đựng cho qua, mà là học cách nhìn sâu vào gốc rễ của khổ đau. Người có trí khi đối diện nghịch cảnh không hỏi tại sao người ta làm thế với mình, mà hỏi tại sao tâm mình lại phản ứng như vậy. Khi ta nhìn vào phản ứng của chính mình, ta thấy rõ nguồn gốc của khổ. Và chỉ khi thấy được gốc, ta mới có thể nhổ nó ra. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật nói rằng giống như ngọn lửa không thể cháy nếu thiếu nhiên liệu, khổ đau không thể sinh nếu tâm không còn chấp. Mỗi khi ta chấp vào một điều gì, như chấp rằng người kia phải đối xử tốt với ta, chấp rằng cuộc đời phải theo ý ta, chấp rằng ta luôn đúng, thì ngay giây phút đó ta đã mở cửa cho khổ đau bước vào. Chấp càng sâu, khổ càng lớn. Nhẫn là con đường đưa ta trở về với sự thật. Khi ta nhận, không phải ta nuốt giận, mà là ta thấy rõ bản chất của cơn giận. Giận chỉ là một cơn gió thoảng qua tâm, nhưng ta lại nắm lấy nó, biến nó thành bão tố. Người biết nhẫn nhìn thấy gió mà không để nó cuốn đi. Họ đứng yên giữa giông tố, nên tâm họ không bị thổi bay. Nhẫn như vậy là trí tuệ, không phải yếu đuối. Nhiều người nhầm lẫn, tưởng rằng buông bỏ là điều dễ. Nhưng thật ra, không nhẫn được thì chẳng thể buông được gì. Bởi nếu chưa nhìn thấu cái gốc của khổ, ta chỉ đè nén cảm xúc, giả vờ như đã buông. Bên ngoài im lặng, nhưng bên trong vẫn dậy sóng. Đó không phải là buông, mà là trốn. Còn người biết nhẫn thì khác. Họ quan sát từng chuyển động nhỏ của tâm, hiểu rằng khổ đau cũng chỉ là hiện tượng đến rồi đi. Thấy rõ vậy, tự nhiên buông, không cần cố. Một người bị xúc phạm mà không khởi tâm sân, không phải vì họ không biết đau, mà vì họ hiểu rằng lời nói chỉ là tiếng gió qua tai. Gió thổi qua rồi, không giữ được gì. Chỉ khi ta tự buộc lòng mình vào tiếng gió ấy mới có khổ. Khi hiểu điều đó, ta bỗng thấy lòng nhẹ. Người mắng ta, họ đang nói chuyện với chính họ. Họ mang năng lượng của họ, không liên quan gì đến ta. Nếu ta không tiếp nhận, năng lượng ấy sẽ tan biến trong hư không. Trong từng giây phút của đời sống, có biết bao lần ta tự làm khổ mình mà không hay. Một cái nhìn thiếu thiện cảm, một câu nói vô tình, một sự thờ ơ nhỏ bé thì cũng đủ khiến ta tổn thương. Nhưng thực ra, không ai có quyền làm ta tổn thương cả. Chỉ có ta tự cho phép điều đó xảy ra. Nếu tâm ta vững như núi, thì gió đời chỉ là chuyện của mây bay. Khổ đau không phải kẻ thù, mà là người thầy. Nó đến để chỉ cho ta thấy nơi nào trong tâm vẫn chưa sáng, nơi nào ta còn bám víu. Mỗi khi khổ, thay vì trách, ta hãy học cách lắng nghe. Bởi tiếng khổ là tiếng chuông cảnh tỉnh, nhắc ta dừng lại, dừng suy nghĩ cũ, dừng phản ứng cũ, dừng thói quen tự làm khổ mình. Và khi tâm biết dừng, khổ không còn đường để đi vào nữa. Người xưa nói, khi sóng nổi, đừng tìm cách yên biển, hãy tìm cách yên tâm. Bởi nếu tâm yên, biển tự nhiên lặng. Đời sống luôn biến động, người đến rồi đi. Chuyện đúng sai khó phân, nhưng chỉ cần giữ được tâm không dao động, ta sẽ đi qua mọi biến động mà vẫn an nhiên. Hãy thử một lần, khi ai đó xúc phạm, thay vì đáp trả, chỉ hít sâu, mỉm cười và lắng nghe chính hơi thở của mình. Chỉ vài giây thôi, nhưng đó là giây phút ta làm chủ được khổ đau. Khi tâm dừng, sóng dừng. Khi tâm an, cảnh an. Cả thế giới bên ngoài sẽ phản chiếu lại sự bình yên ấy. Buổi sáng, ngồi trước tách trà, nhìn khói nhẹ bay, ta thấy mọi thứ đều đến và đi như hơi sương đầu ngày. Một ý nghĩ khởi lên, nếu ta không theo, nó tan. Một nỗi buồn đến, nếu ta không nắm, nó cũng đi. Cái khổ thật sự không đến từ những điều ấy, mà từ việc ta không chịu để chúng đi. Cho nên, học Phật không phải để tránh khổ, mà để hiểu khổ. Bởi khi hiểu, khổ hóa không. Đức Phật không hứa sẽ lấy đi mọi khổ đau của ta. Ngài chỉ cho ta cách để không bị khổ chi phối. Và con đường ấy bắt đầu từ sự tỉnh thức, từ việc dừng lại,
nhìn sâu và nhẫn. Nhẫn để thấy, thấy để hiểu, hiểu để buông. Đó là 3 bước của trí tuệ. Người hiểu được như thế, dẫu gió đời thổi mạnh cũng không lay, dẫu bị nói nặng vẫn cười hiền, dẫu đi trong bão lòng vẫn sáng như đèn. Và một ngày khi tâm ta thực sự biết dừng, ta sẽ nhận ra không ai trên đời này có thể làm ta khổ nữa, vì không còn cái ta để bị tổn thương. Chỉ còn một tâm tĩnh lặng soi chiếu thế gian, như mặt nước phẳng lặng soi bóng trăng tròn. 4 là khi hiểu vô thường, nhẫn trở nên dễ dàng. Có một buổi sáng, khi sương còn động trên cỏ và chim còn đang gọi nhau giữa lưng trời, tôi thấy một cánh hoa rụng xuống rất khẽ. Nó vừa còn tươi hồng trong nắng hôm qua, vậy mà sáng nay đã khép lại đời mình trong yên lặng. Lúc ấy tôi chợt hiểu sâu hơn 2 chữ vô thường mà Đức Phật đã dạy. Cuộc đời này chẳng có gì bền lâu. Niềm vui rồi cũng qua, nỗi buồn cũng chẳng ở mãi. Mọi thứ chỉ đến thăm ta một lần rồi rời đi trong thinh lặng. Hiểu được như vậy, ta mới thấy nhẫn không còn là điều khó, mà là một trạng thái tự nhiên của tâm đã hiểu đời. Vô thường là bản chất của tất cả. Cảnh vật đổi thay, thân thể đổi thay, cảm xúc đổi thay, cả người ta yêu thương cũng đổi thay. Không có gì tồn tại mãi trong hình dạng cũ. Thế mà con người lại cứ bám vào cái mong manh ấy, rồi đau khổ khi nó không còn. Ta muốn giữ một người ở lại, nhưng thời gian lại mang họ đi. Ta muốn giữ niềm vui, nhưng nó cũng tàn như hoa sớm. Ta muốn giữ tuổi trẻ, nhưng năm tháng vẫn lặng lẽ lấy đi từng chút một. Mọi thứ vô thường, nhưng ta lại muốn thường. Chính nơi đó khổ bắt đầu. Khi hiểu được vô thường, tâm ta như một mặt hồ soi bóng trời. Có gió, mặt nước lay, nhưng không sao, vì ta biết gió rồi cũng qua. Có mưa, sóng dâng, nhưng không sao, vì ta biết mưa rồi cũng tạnh. Hiểu vô thường không phải là bi quan, mà là thấy rõ thực tướng của đời. Đời là dòng chảy, không ai có thể níu lại được. Người hiểu vô thường sẽ thôi oán than, thôi vùng vẫy, thôi cố chấp. Họ sống nhẹ như mây, đi qua mọi biến động mà lòng không vướng. Nhẫn nhục khi ấy không còn là cố chịu, không phải là nuốt giận hay gồng mình để giữ bình yên, mà là lặng nhìn sự đời như mây bay qua núi. Mây đi, núi vẫn đứng. Núi chẳng níu mây, mà mây cũng chẳng trách núi. Cả hai đều tự tại trong vai trò của mình. Người hiểu vô thường cũng như thế, không tìm cách giữ, không cần phải đẩy, chỉ lặng lẽ quan sát mọi điều đang đến và đang đi. Khi tâm an trú trong cái thấy ấy, nhẫn trở thành sự hiển nhiên, không cần rèn, không cần cố. Có người nói, tôi khổ vì người khác làm tôi tổn thương. Nhưng thật ra, người khác chỉ là cơn gió. Gió thổi rồi tan, còn cái khiến ta khổ chính là vì ta muốn gió đứng yên. Ta không chịu nhận rằng mọi thứ đều đổi thay, nên khi ai đó quay lưng, ta đau. Khi ai đó khác đi, ta giận. Khi cuộc đời không còn như ý, ta oán. Nhưng nếu ta hiểu vô thường, ta sẽ biết rằng chẳng có ai phản bội ai, chỉ là duyên đã hết. Không có điều gì mất đi, chỉ là mọi thứ đang trở về với đúng chỗ của nó. Người học đạo nếu không hiểu vô thường thì khó mà nhẫn. Bởi khi tâm còn bám víu, nhẫn sẽ thành ép buộc. Ta cố chịu, cố nén, cố quên, nhưng trong lòng vẫn như có ngọn lửa nhỏ đang cháy. Nó không bùng lên, nhưng cứ âm ỉ. Đó là sự nhẫn của người chưa thấy rõ. Còn khi hiểu vô thường, ta nhẫn một cách tự nhiên. Bị chê, biết rằng lời nói ấy cũng chỉ là gió thoảng. Bị tổn thương, biết rằng cảm xúc ấy rồi cũng sẽ đi. Được khen, cũng biết rằng niềm vui này chỉ như cơn mưa nhẹ qua mùa hạ. Thấy như vậy, tâm nhẹ như lá rơi, nhẫn trở nên nhẹ tinh. Có người từng hỏi Đức Phật làm sao để sống mà không khổ. Ngài chỉ nói rằng tất cả đều vô thường, con sẽ không còn gì để mất. Câu nói ấy tưởng đơn giản, nhưng bao hàm cả trí tuệ giải thoát. Khi ta còn nghĩ có cái gì thuộc về mình, ta còn lo sợ. Khi ta hiểu rằng không có gì thật sự là của ta, ta mới thật sự tự do. Người hiểu vô thường không đau khi mất, không kiêu khi được. Họ không chạy theo điều gì, cũng chẳng trốn tránh điều gì. Tâm họ tĩnh như nước hồ, dù cảnh quanh đổi thay, nước vẫn trong. Nhẫn không còn là sự chịu đựng, mà là hoa nở trên nền của hiểu biết.
Khi ta biết mọi thứ chỉ là tạm, ta không còn quá nghiêm trọng với những điều xảy ra. Người nói sai về ta hôm nay, ngày mai họ có thể xin lỗi. Người giận ta hôm nay, tuần sau có thể mỉm cười. Người thương ta hôm nay, tháng sau có thể xa. Tất cả là dòng đời đang chảy. Nếu ta cố giữ một khoảnh khắc lại, ta sẽ bị dòng đời cuốn đi. Còn nếu ta buông, ta sẽ trôi theo dòng, nhẹ nhàng mà an nhiên. Hãy nhìn cánh hoa trước gió. Nó không sợ rụng, cũng chẳng oán gió đã làm rơi mình. Bởi nó hiểu rụng cũng là một phần của đời hoa. Khi hiểu được điều đó, nó rụng trong an lạc. Con người cũng vậy. Khi hiểu vô thường, ta sống trọn trong từng phút giây mà không sợ mất, vì biết rằng mất cũng là một phần của đi qua. Có người hỏi, nếu mọi thứ đều vô thường, vậy ta còn gì để tin? Đức Phật mỉm cười, tin vào chính sự vô thường ấy. Bởi vô thường không phải là sự mất mát, mà là nhịp thở của vũ trụ. Nhờ vô thường mà hoa nở, rồi tàn, để rồi mùa sau lại nở nữa. Nhờ vô thường mà nỗi khổ qua đi, để ta có thể mỉm cười trở lại. Nhờ vô thường mà mỗi bình minh đều là mới, và mỗi con người đều có cơ hội làm lại. Không có vô thường, sẽ không có gì sống. Hiểu được điều đó, ta mới thấy biết ơn cả những đổi thay. Người biết vô thường sẽ không còn dính mắc vào khen chê, được mất, thành bại. Khi thành công, họ mỉm cười vì biết rằng vinh quang cũng sẽ tàn như ánh hoàng hôn. Khi thất bại, họ không sầu vì biết rằng khổ cũng chỉ là cơn mưa thoáng qua. Chính vì thế mà họ luôn an nhiên, dù đời có nghiêng ngã. Nhẫn trong họ không phải là sự cố chịu, mà là sự vững vàng giữa dòng biến động. Một người chưa hiểu vô thường, tâm như sợi dây căng, chỉ cần một tiếng động nhỏ là đứt. Nhưng người hiểu vô thường, tâm như tấm lụa mền, gió thổi chỉ khẽ lay. Họ nhìn đời bằng ánh mắt bao dung, bởi họ biết rằng ai rồi cũng đổi thay. Họ không đòi hỏi người khác phải như ý mình, không bắt đời phải theo hướng mình muốn. Họ chỉ lặng nhìn mọi sự diễn ra, biết rằng cái gì đến rồi cũng sẽ đi, như mây bay qua đỉnh núi xa. Buổi chiều, khi hoàng hôn buông xuống trên mái chùa, ta thấy ánh nắng vàng lấp lánh trên những chiếc lá rơi. Trong khoảnh khắc ấy, lòng ta bỗng an. Ta hiểu rằng chính vì vô thường nên từng giây phút này đáng quý. Chính vì không biết ngày mai còn lại bao nhiêu thời gian, nên ta trân trọng từng hơi thở, từng ánh nhìn, từng nụ cười. Và khi sống trọn vẹn như vậy, ta không cần phải nhẫn nữa, bởi nhẫn đã hóa thành an nhiên. Hiểu vô thường là chiếc chìa khóa mở ra cửa tâm. Nó khiến ta thôi tranh, thôi giận, thôi sợ. Ta không còn chạy theo niềm vui, cũng không còn trốn tránh khổ đau. Ta chỉ sống, chỉ thở, chỉ mỉm cười trong hiện tại. Khi ấy, dù đời đổi thay, tâm vẫn bình yên như mặt trăng giữa trời. Nhẫn nhục không còn là gánh nặng, mà là món quà của trí tuệ, là hoa nở trên đất tâm đã thuần thục. Và rồi, ta nhận ra chẳng có gì đáng để giành, chẳng có gì cần phải hơn thua. Mọi thứ đều như mây trôi qua bầu trời, đến rồi đi, không dấu vết. Khi hiểu được như thế, ta không còn sợ hãi trước mất mát, không còn khổ vì được thua. Ta sống nhẹ như gió, bình thản như mây, lặng lẽ như núi, trong suốt như dòng nước. Đó chính là lúc nhẫn trở nên dễ dàng, vì tâm đã hòa cùng nhịp vô thường của đời. Nhẫn để giữ tâm, không phải để thua người. Có nhiều người nghe đến hai chữ nhẫn nhục liền cho rằng đó là sự yếu hèn, là sự im lặng của kẻ thua cuộc. Nhưng trong lời Phật dạy, nhẫn không phải là cam chịu, càng không phải là sự khuất phục. Nhẫn là sức mạnh tĩnh lặng nhất trong đời, là cội gốc để một người giữ được tâm bình khi mọi thứ xung quanh đều đang nổi gió. Người biết nhẫn không phải vì sợ mất lòng ai, mà vì họ hiểu rằng nếu mất tâm an thì dù có được bao nhiêu điều ngoài đời cũng chẳng còn ý nghĩa. Có một lần, Đức Phật hỏi các đệ tử, ai là người mạnh nhất? Có người đáp là chiến binh dũng cảm ngoài sa trường, người khác nói là kẻ nắm quyền lực trong tay. Nhưng Phật chỉ mỉm cười. Ngài nói, người mạnh nhất chính là người thắng được chính mình. Bởi kẻ chiến thắng người khác chỉ thắng trong một lúc, còn người thắng được chính mình mới là chiến thắng suốt cả đời. Câu nói ấy chứa đựng tinh yếu của chữ nhẫn. Trong đời, ta dễ nhẫn trước người xa, nhưng khó nhẫn với người thân. Dễ nhẫn khi yên ổn,
nhưng khó nhẫn khi bị xúc phạm. Dễ nhẫn khi được khen, nhưng khó nhẫn khi bị chê. Cái khó không nằm ở ngoại cảnh, mà ở chính tâm ta chưa đủ tỉnh. Khi lòng chưa đủ tỉnh, một lời nói nhẹ cũng khiến ta chao đảo, một ánh nhìn cũng khiến ta tổn thương. Còn khi tâm đã định, dù người khác có nói gì, ta vẫn có thể mỉm cười và giữ lòng bình an. Nhẫn để giữ tâm, không phải để thua người. Giữ tâm nghĩa là giữ ngọn đèn sáng giữa đêm bão. Có những cơn gió của đời thổi qua, mang theo giận hờn, ganh tị, hiểu lầm. Nếu ta không biết nhẫn, ngọn đèn ấy sẽ tắt và bóng tối trong lòng sẽ tràn về. Khi ấy, ta không chỉ thua người mà còn thua chính mình. Người trí biết rằng nhẫn không phải là im lặng trong sự ấm ức, mà là im lặng trong hiểu biết. Hiểu rằng mọi lời nói, mọi hành động của người khác đều xuất phát từ nhân duyên của họ. Khi đã thấy rõ, ta không còn oán trách mà chỉ còn thương cảm. Một người tu tập tâm nhẫn như người giữ một chén nước đầy đi qua con đường gập ghềnh. Họ không dám chạy nhanh, không dám nổi giận, chỉ nhẹ bước mà đi. Mỗi cử động, mỗi hơi thở đều phải giữ vững. Cuộc đời cũng thế, nếu tâm ta bị khuấy động bởi sân hận, chén nước trong lòng sẽ đổ đi và ta mất chính sự sáng suốt của mình. Có người hỏi, nếu ta cứ nhẫn mãi, chẳng phải sẽ bị người khác lấn át hay coi thường sao? Phật dạy rằng nhẫn không khiến ta yếu đi, mà giúp ta thấy rõ hơn bản chất của mọi việc. Khi cơn giận đến, nếu ta lập tức phản ứng, đó là phản ứng của vô minh. Nhưng nếu ta dừng lại, quan sát, để cơn giận đi qua như một đám mây, thì trí tuệ sẽ hiện ra. Lúc đó, ta không còn bị lôi kéo bởi cảm xúc, mà trở thành chủ của chính mình. Nhẫn cũng như người trồng cây, không thể mong hôm nay gieo hạt mà ngày mai có quả. Mỗi ngày, người ấy phải chăm sóc, tưới tắm, kiên trì trong im lặng. Cái kết quả của sự nhẫn chính là một tấm lòng chín mùi, một tâm hồn không còn bị gió đời thổi nghiêng ngả. Còn nếu chỉ nhẫn vì sợ mất lòng, vì muốn làm vừa lòng người khác, thì cái nhẫn ấy chỉ là lớp áo ngoài, không có gốc rễ. Chỉ cần một cơn gió nhỏ, lớp áo ấy sẽ bị cuốn đi, để lộ ra nỗi sân hận vẫn còn nguyên vẹn bên trong. Có những người nhẫn nhịn, nhưng trong lòng lại đầy ấm ức, đêm về vẫn nghĩ mãi về điều đã qua. Đó không phải là nhẫn, mà là chịu đựng. Nhẫn thật sự phải đi cùng với trí tuệ. Người nhẫn có trí tuệ hiểu rằng giữ tâm an là để bảo vệ chính mình. Họ biết khi tâm bình, lời nói sẽ mềm, hành động sẽ đúng, và mọi việc rồi cũng sẽ qua như mây tan sau cơn mưa. Một người có thể đứng giữa lời chê bai mà vẫn mỉm cười, không phải vì họ không nghe, mà vì họ đã không còn để tâm. Họ hiểu rằng mỗi lời nói chỉ là gió thoảng. Gió đến rồi đi, nhưng nếu ta giữ nó lại trong lòng, gió sẽ trở thành bão. Vì vậy, người trí nhẫn để giữ tâm, không để bão nổi trong lòng mình. Cổ nhân nói, người nóng giận trong một khắc sẽ đánh mất công đức tích tụ trong nhiều năm. Cơn sân đến như lửa cháy, đốt cháy cả rừng công đức. Chỉ một lời không kiềm chế được có thể khiến ta hối hận cả đời. Bởi vậy, nhẫn chính là chiếc chìa khóa để giữ gìn phước báu. Người có phước không phải vì họ giàu có hay được kính trọng, mà vì họ biết cách giữ cho lòng mình không bị đục bởi sân si. Khi ta nhẫn được, tâm tự khắc sáng. Khi tâm sáng, trí tuệ phát sinh. Từ đó, ta thấy rõ người, rõ mình, rõ cả nhân duyên của đời. Có người mắng ta, đó là quả của một nhân nào đó trong quá khứ. Nếu ta trả lại bằng oán hờn, nhân xưa lại kết thêm nhân mới, vòng khổ không bao giờ dứt. Nhưng nếu ta dừng lại, mỉm cười và lặng im, nhân ấy dừng, quả cũng tan. Đó là cách người trí thoát khỏi luân hồi của phiền não. Nhẫn không làm ta nhỏ bé, mà làm tâm ta bao dung. Một người thật sự mạnh không phải là người thắng trong tranh luận, mà là người không cần tranh. Không tranh mà vẫn thắng, vì họ đã giữ được sự bình an trong lòng. Khi tâm an, mọi thứ đều nhẹ. Khi tâm động, một hạt cát cũng thành núi. Người biết nhẫn sống giữa đời như dòng sông lặng lẽ chảy qua bao ghềnh thác. Sông không tranh với đá, không oán với bờ, chỉ chảy mãi theo bản tánh mềm mại của mình. Cũng như thế, người có trí không tranh giành hơn thua, chỉ lặng lẽ đi giữa cuộc đời, giữ tâm trong sáng, để không bị cuốn vào những cơn sóng thị phi. Đến một lúc,
ta sẽ hiểu nhẫn không phải là hạ mình, mà là nâng mình lên một tầng cao hơn của hiểu biết. Nhẫn là giữ tâm an trước sống, giữ lòng tĩnh giữa động, giữ lòng từ giữa đời đầy biến động. Nhẫn để không đánh mất mình, không đánh mất người, và không đánh mất lòng thiện vốn có. Khi ta nhẫn, không còn ai thắng hay thua, chỉ còn một khoảng lặng trong tâm, nơi ta thấy mọi điều đều trở nên rõ ràng. Từ khoảng lặng ấy, ta mỉm cười, bước đi giữa cuộc đời, nhẹ như mây trôi trên trời xanh, thông dong và tự tại. Nhẫn là chìa khóa mở cửa từ bi. Có một người từng hỏi Đức Phật rằng, vì sao Ngài có thể đối diện với sự phỉ báng, hãm hại, hiểu lầm của bao người mà vẫn giữ được nụ cười an nhiên trên môi? Đức Phật chỉ nhìn nhẹ rồi nói, bởi ta thấy người ấy đang khổ. Khi hiểu được rằng người làm ta tổn thương thật ra cũng đang bị tổn thương, khi ấy lòng ta không còn muốn trả đũa nữa, mà chỉ còn lại một niềm thương vô hạn. Và đó chính là khi nhẫn trở thành chìa khóa mở ra cánh cửa của từ bi. Người chưa hiểu nhẫn thường nghĩ rằng nhẫn là cố chịu, là đè nén cơn giận trong lòng. Nhưng đè nén chỉ khiến lửa sân cháy ngầm, một ngày nào đó sẽ bùng lên dữ dội hơn. Còn người hiểu nhẫn biết rằng nhẫn là dừng lại một chút để thấy sâu hơn về nhân duyên đang diễn ra. Khi ta nhẫn, tâm ta dừng lại, hơi thở dừng lại, rồi ánh sáng của trí tuệ bắt đầu soi rọi. Trong khoảng dừng ấy, ta thấy người kia không còn là kẻ đối nghịch, mà là một chúng sinh cũng đang bị vô minh chi phối, cũng đang khổ như ta. Khi ấy, nhẫn không còn là cố gắng, mà trở thành sự tự nhiên. Giống như khi ta nhìn một đứa trẻ khóc, ta không giận nó, bởi ta biết nó chưa hiểu. Người đang sân hận cũng thế, họ chỉ là những đứa trẻ lớn lên trong khổ đau, chưa biết cách ôm ấp vết thương của mình. Thấy được điều đó, lòng ta không thể nào giận thêm, mà chỉ thấy thương. Có người nói, nhẫn giúp ta tránh được sai lầm, còn từ bi giúp ta tránh được hận thù. Nhưng thật ra, hai điều ấy không tách rời. Khi ta thật sự nhẫn, ta đã đang từ bi. Nhẫn là nền tảng của từ bi, là nơi từ bi được sinh ra. Vì nếu tâm chưa dừng, ta không thể thấy người khác đang khổ. Chỉ khi lửa sân trong lòng lắng xuống, nước trong của hiểu biết mới có thể phản chiếu sự thật. Và khi thấy rõ rồi, lòng thương tự nhiên sẽ nảy nở như một bông sen mọc lên từ bùn, mà chẳng hề vướng mùi bùn. Có một câu chuyện trong kinh kể rằng, khi Đức Phật bị một người ác mắng nhiếc, các đệ tử phẫn nộ, muốn lập tức trừng phạt người kia. Nhưng Ngài chỉ nói, nếu có ai tặng con một món quà mà con không nhận, món quà ấy sẽ thuộc về ai? Các đệ tử đáp, dĩ nhiên thuộc về người đã tặng. Đức Phật mỉm cười, vậy thì ta cũng không nhận món quà của lời mắng ấy. Người kia tự giữ lấy mà thôi. Trong lời nói ấy là cả trí tuệ và lòng từ bi. Ngài không nhẫn để chứng tỏ, mà nhẫn vì thương, vì thấy rõ. Khi ta nhẫn, ta dừng lại để nhìn không chỉ bằng mắt mà bằng trái tim. Ta thấy người ấy cũng đang vật lộn với nỗi khổ của chính họ. Có thể họ bị tổn thương từ lâu, có thể họ đang bị lửa sân thiêu đốt, có thể họ không đủ tỉnh để nhận ra họ đang gây khổ cho người khác. Nhẫn cho ta thời gian để thấy điều ấy, và thấy rồi, lòng ta không còn muốn hơn thua. Từ bi không sinh ra từ lý thuyết, mà sinh ra từ chính những lần ta nhận được với người làm mình đau. Khi ta có thể mỉm cười thay vì oán trách, lắng nghe thay vì phản ứng, hiểu thay vì phán xét, đó là lúc từ bi đang lớn dần trong ta. Mỗi lần ta nhận được là mỗi lần tâm ta mềm ra một chút, nhẹ đi một chút. Và trong sự mềm ấy, ánh sáng của thương yêu được thắp lên. Nhẫn giúp ta nhìn người khác bằng ánh mắt khác. Thay vì thấy họ là kẻ làm ta khổ, ta thấy họ là một phần của duyên nghiệp mà ta cần học. Có lẽ họ đến trong đời để giúp ta luyện tâm, để giúp ta thấy rõ cái sân trong chính mình. Nếu không có họ, làm sao ta biết mình còn chưa đủ an, chưa đủ sáng? Thấy được vậy, ta biết ơn họ, dù họ làm ta đau. Và chính lòng biết ơn ấy là biểu hiện của từ bi. Khi ta nhẫn mà trong lòng còn giận, đó chưa phải là nhẫn. Khi ta nhẫn mà trong lòng đã có thương, đó là nhẫn có trí tuệ. Nhẫn như vậy không làm ta tổn thương, mà khiến ta tự do khỏi hận thù, khỏi mong cầu, khỏi những vòng luẩn quẩn của oán trách. Tâm từ bi sinh ra từ chính chỗ ấy, từ nơi ta không còn muốn chống lại ai,
mà chỉ muốn hiểu. Người tu tập biết rằng nhẫn là bước đầu, từ bi là đích đến. Nhưng thật ra giữa đường đi và đích đến không hề có khoảng cách. Bởi ngay khi ta thật sự nhẫn, ta đã đang đi trong con đường của từ bi rồi. Khi nhẫn, ta đang học cách lắng nghe, học cách chấp nhận, học cách yêu thương mà không đòi hỏi. Từ đó, ta không còn muốn thay đổi người khác, mà chỉ muốn giúp họ bớt khổ. Có người nói, nhẫn là im lặng, còn từ bi là hành động. Nhưng đôi khi, chính sự im lặng cũng là một hành động rất lớn. Im lặng để không tạo thêm nghiệp, im lặng để người kia có cơ hội tự soi. Trong cái im ấy, năng lượng của từ bi lan tỏa. Người có tâm từ bi không cần nói nhiều, chỉ cần họ hiện diện, lòng người bên cạnh cũng cảm thấy bình an. Trong đời sống, ta có thể gặp những người làm ta tổn thương, hiểu lầm ta, thậm chí hãm hại ta. Nếu ta phản ứng bằng hận thù, ta chỉ nối dài vòng khổ. Nhưng nếu ta nhẫn, dừng lại và nhìn họ bằng lòng thương, ta đã cắt được một mắt xích của nghiệp. Mỗi lần ta chọn thương thay vì giận, chọn hiểu thay vì trách, là ta đang mở thêm một cánh cửa trong tâm. Đến một lúc, cánh cửa ấy sẽ mở rộng hoàn toàn, và ánh sáng của từ bi chiếu khắp. Nhẫn là chìa khóa, vì nó mở ra không chỉ cánh cửa của tâm mình, mà còn mở ra cánh cửa của người khác. Khi ta nhẫn, người kia cũng dịu lại. Khi ta bình, họ cũng không thể nổi sóng mãi. Sức mạnh của lòng từ không đến từ sự áp đặt, mà đến từ sự lặng lẽ lan tỏa. Như nước chảy đá mòn, như gió mát làm dịu lửa nóng, từ bi luôn có cách hóa giải mà không cần tranh đấu. Một người có thể có trí, có thể có tài, nhưng nếu không có từ bi thì vẫn còn thiếu mất phần đẹp nhất của con người. Và từ bi chỉ nở hoa khi gốc nhẫn đã cắm sâu vào lòng đất của trải nghiệm. Không ai tự nhiên trở nên từ bi. Phải qua nhiều lần bị thương, nhiều lần bị thử, nhiều lần phải nhẫn, ta mới học được cách thương mà không dính mắc, cách cho mà không cần đáp trả. Nhẫn giúp ta thấy rằng giữa ta và người chẳng có khác biệt nào thật sự. Người làm ta khổ, thật ra cũng đang bị khổ chi phối. Khi hiểu điều ấy, ranh giới giữa ta và họ tan biến. Từ bi không còn là lý tưởng xa xôi, mà là hơi thở trong từng khoảnh khắc. Ta biết mình đang sống, không phải để hơn thua, mà để hiểu, để thương, để buông. Và khi ấy, ta nhận ra một điều kỳ diệu. Mỗi lần ta nhận, lòng ta lại nở thêm một đóa sen. Mỗi đóa sen ấy tỏa ra hương thơm của hiểu biết và thương yêu, làm dịu cả một vùng trời đầy khổ lụy. Người biết nhẫn không cần nói về từ bi, vì chính họ đã là hiện thân của từ bi rồi. Khi nhẫn, ta dừng. Khi dừng, ta thấy. Khi thấy, ta thương. Và khi thương, mọi nghiệp duyên đều dần hóa giải. Không còn ai làm ta khổ, không còn điều gì cần phải oán. Chỉ còn lại một tấm lòng rộng mở, như mặt hồ lặng trong, soi chiếu được cả bầu trời bao la của sự hiểu biết và yêu thương vô hạn. 4 bí quyết giữ tâm an lạc giữa đời nghịch cảnh. Giữa dòng đời đầy biến động, người tu học Phật Pháp không tìm an lạc trong việc trốn tránh hay tách mình khỏi cuộc đời, mà là học cách giữ cho tâm không bị lay động giữa nghịch cảnh. An lạc không đến từ việc mọi chuyện đều thuận theo ý ta, mà từ khả năng của ta nhìn sâu vào chính mình giữa những điều trái ý. Có người đi cả đời tìm bình yên, cuối cùng mới hiểu bình yên chưa bao giờ ở đâu xa. Nó ở ngay trong tâm, chỉ là ta đã đi quá nhanh mà quên mất đường về. Giữ được tâm an giữa đời không dễ, nhưng Đức Phật đã để lại cho chúng ta những phương cách giản dị mà sâu sắc, như ngọn đèn soi giữa đêm tối. Có 4 điều nếu thực hành được sẽ khiến tâm ta trở nên vững chãi như núi, dịu dàng như nước và ấm áp như ánh mặt trời giữa mùa đông. Điều thứ nhất là biết dừng đúng lúc. Đừng nói khi tâm còn nóng. Trong cơn giận, lời nói thường như lưỡi dao. Một câu nói ra có thể làm tổn thương người khác, mà cũng khiến lòng ta rỉ máu. Khi tâm nóng, miệng muốn nói, nhưng trí tuệ lại đang ngủ. Nhiều mối quan hệ đổ vỡ, nhiều tình thân rạn nứt, không phải vì ai đúng ai sai, mà vì người ta đã không biết dừng lại đúng lúc. Có lần, một đệ tử hỏi Đức Phật rằng làm sao để giữ tâm an khi bị xúc phạm. Ngài nói, hãy im lặng như tượng đá, vì tượng đá không thể bị tổn thương bởi lời nói. Khi ai đó ném đá,
ta có thể tránh, nhưng khi ai đó ném lời cay độc, nếu ta biết dừng lại, lời ấy sẽ tự rơi xuống đất. Còn nếu ta phản ứng, ta đã tự nhặt viên đá đó lên và đánh lại chính mình. Dừng lại là một nghệ thuật của người có trí. Dừng lại không phải vì yếu, mà vì biết rằng không đáng để mất bình yên chỉ vì một cơn nóng thoáng qua. Có một người vợ từng tâm sự rằng mỗi khi giận chồng, chị thường im lặng, không phải để chịu đựng mà để thở. Thở vài hơi thật sâu, lắng nghe tiếng tim mình đập, chị mới thấy rằng giận chỉ là một làn khói mỏng. Nếu nói ngay, lời ra như lửa, còn nếu đợi cho khói tan, lời ra như gió. Gió thì mát, còn lửa thì cháy. Và từ ngày chị biết dừng, gia đình chị bình yên hơn rất nhiều. Điều thứ hai là biết nhìn bằng lòng từ. Mỗi người trong cuộc đời này đều đang đi qua một bài học riêng. Có người học về mất mát, có người học về nhẫn nhục, có người học về buông bỏ. Nếu ta cứ nhìn người khác bằng phán xét, ta sẽ không bao giờ thấy được sự thật. Nhưng nếu ta nhìn bằng lòng từ, ta sẽ thấy ai cũng đang khổ theo cách của họ. Có người thô lỗ vì họ chưa từng được đối xử dịu dàng. Có người hay nóng giận vì họ đã quá nhiều lần bị tổn thương. Khi hiểu được điều đó, ta không còn trách nữa, mà chỉ còn thương. Thương không có nghĩa là dung túng, mà là hiểu để không oán. Lòng từ chính là chiếc cầu nối giúp ta không rơi vào hận thù. Có một người cha, mỗi lần con phạm lỗi là nổi giận, la mắng thật lớn. Một hôm, người con hỏi: "Cha ơi, cha có giận con không?" Người cha im lặng rồi nói: "Cha không giận con, cha chỉ giận chính mình vì đã không biết dạy con tốt hơn." Câu nói ấy khiến người con khóc. Và chính giây phút đó, giữa hai người, sự hiểu biết đã mở ra. Tình thương thật sự luôn bắt đầu khi ta thấy được nỗi khổ của người khác. Điều thứ ba là biết chấp nhận vô thường. Không có gì tồn tại mãi để ta khổ. Mọi cảm xúc, mọi con người, mọi hoàn cảnh đều trôi qua như dòng sông. Hôm nay có thể là đau, nhưng ngày mai biết đâu là nụ cười. Người hiểu vô thường không bám víu vào điều gì, cũng không tuyệt vọng khi mọi thứ đổi thay. Một người từng mất tất cả trong một trận hỏa hoạn: ngôi nhà, của cải và cả những kỷ niệm quý giá. Trong đống tro tàn, ông chỉ ngồi yên, không nói gì. Người ta hỏi: "Sao ông không than khóc?" Ông đáp: "Vì có than thì nhà cũng không trở lại, chỉ thêm khổ cho mình." Ta chỉ có thể giữ bình an khi chấp nhận rằng đời là một dòng chảy. Có lúc đầy, có lúc vơi, có lúc thịnh, có lúc suy. Không gì mãi mãi thuộc về ta, nên không gì đáng để ta đau đến cùng cực. Đức Phật dạy, cái khổ không đến từ mất mát, mà đến từ việc ta không chấp nhận sự mất mát ấy. Khi ta hiểu rằng vô thường là bản chất của đời, thì thay vì sợ, ta biết trân trọng hơn từng khoảnh khắc đang có. Khi vui, ta biết mỉm cười. Khi buồn, ta biết rằng nỗi buồn cũng sẽ đi qua. Hiểu vô thường, tâm tự nhiên trở nên mềm mại. Và trong sự mềm ấy, nhẫn nhục không còn là sự gượng ép, mà là sự chấp nhận đầy trí tuệ. Điều thứ tư là biết trở về hơi thở. Hơi thở là cội nguồn của an tĩnh. Khi tâm ta loạn, hơi thở là sợi dây kéo ta trở lại với thực tại. Khi ta hít vào sâu, biết rằng ta đang hít vào, thở ra chậm, biết rằng ta đang thở ra, tâm tự nhiên dừng lại. Bao nhiêu sóng gió ngoài kia không còn có thể làm ta nghiêng ngã. Nhiều người đi tìm bình an ở nơi xa, trong khi bình an nằm ngay trong từng hơi thở. Hơi thở là nhịp cầu nối giữa thân và tâm. Khi ta quên thở, ta cũng quên sống. Khi ta trở về với hơi thở, ta đang trở về với chính mình. Đức Phật từng nói, người biết thở là người biết sống. Có một vị sư mỗi sáng chỉ ngồi yên dưới gốc cây, thở nhẹ và mỉm cười. Có người hỏi, thầy đang làm gì vậy? Thầy đáp, ta đang sống. Câu trả lời tưởng chừng đơn giản, nhưng chứa cả một tầng trí tuệ sâu xa. Vì chỉ khi ta thật sự biết sống, ta mới biết bình an. Trong những lúc khó khăn, thay vì chạy trốn, hãy ngồi yên và thở. Thở để thấy rằng mình vẫn đang còn đây. Thở để thấy mọi chuyện rồi cũng sẽ qua. Thở để thấy ngay trong hiện tại này, ta vẫn có thể mỉm cười. Hơi thở chính là ngọn đèn đưa ta đi đêm tối của bất an. Khi thực hành 4 điều ấy, ta sẽ nhận ra một điều kỳ diệu.
Tâm an không phải là không có sóng, mà là biết cách đứng vững giữa sóng. Đời có thể đổi thay, người có thể đổi thay, nhưng tâm người biết dừng, biết nhìn, biết chấp nhận và biết trở về thì vẫn sáng như vầng trăng soi qua nước. Dù nước có lay động, trăng vẫn tròn đầy, không mất. Người biết dừng đúng lúc sẽ không tạo nghiệp. Người biết nhìn bằng lòng từ sẽ không gieo hận. Người biết chấp nhận vô thường sẽ không vướng mắc. Người biết trở về hơi thở sẽ không đánh mất mình. 4 bí quyết ấy tưởng chừng nhỏ bé, nhưng đủ để đưa tâm người qua cơn bão của đời. Và một ngày nào đó, khi ta nhìn lại, ta sẽ mỉm cười thấy rằng hóa ra an lạc không phải thứ ta phải tìm kiếm, mà là thứ ta đã có sẵn. Chỉ cần gạt đi lớp bụi của sân si, lo lắng, sợ hãi, nó sẽ tự hiện ra. Như mặt trăng vẫn tròn, chỉ là mây che tạm. Khi mây tan, trăng lại sáng. Khi vọng niệm lắng xuống, tâm lại an. 4 bí quyết ấy không chỉ là lời dạy, mà là con đường trở về. Con đường ấy ai cũng có thể đi, chỉ cần một hơi thở chậm, một tấm lòng biết lắng nghe, một đôi mắt nhìn đời bằng từ bi, và một trái tim chịu dừng lại. Khi ta sống được như thế, nghịch cảnh không còn là gió bão, mà trở thành cơn mưa rửa sạch bụi lòng. Và trong cơn mưa ấy, ta mỉm cười, bình yên, như một đóa sen vừa hé nở giữa đời. Khi tâm người biết nhẫn, thế giới bỗng trở nên khác. Không còn những cơn sóng dữ dội của sân hận, không còn những đám mây u ám của tổn thương, mà chỉ còn lại sự tĩnh lặng như mặt hồ phẳng lặng trong buổi sớm mai. Chính trong sự lặng ấy, tâm dần trở nên trong suốt, sáng như gương, có thể soi thấy vạn pháp mà không bị vướng vào một hình bóng nào. Nhẫn không phải chỉ là dừng lại cơn nóng giận, mà là một hành trình thanh lọc sâu sắc của tâm, để tâm ấy không còn vẩn đục bởi những phản ứng vô minh. Có người hỏi, nhẫn để làm gì khi cuộc đời đôi lúc quá bất công? Khi người khác xúc phạm, chê bai, làm tổn thương, tại sao ta không đáp lại cho họ biết ta cũng có giới hạn? Nhưng nếu ta hiểu nhân quả, sẽ thấy chẳng có gì đáng để đáp trả. Mỗi hành động, mỗi lời nói đều mang theo năng lượng riêng của nó. Kẻ nói lời nặng nhẹ, tự gieo hạt đắng vào tâm mình. Còn người biết nhẫn chính là người không để những hạt đắng đó rơi vào lòng mình thêm nữa. Khi ta chọn im lặng, không phải là thua, mà là đang bảo vệ sự sáng trong của chính mình. Có những lúc người biết nhẫn sẽ thấy rõ một điều: không cần phải tranh hơn thua trong từng lời nói, bởi lời nói một khi đã ra khỏi miệng không thể thu lại được. Giống như nước đổ ra đất, càng cố vớt lại càng loang ra. Nhưng nếu ta lặng im, hơi nóng của sân hận kia sẽ dần nguội đi. Và khi tâm ta đã an, mọi chuyện nhìn lại cũng chỉ là những làn khói bay. Người biết nhẫn không cố để thắng, vì họ hiểu có những cuộc thắng khiến ta mất nhiều hơn được. Mất bình an, mất sự trong sáng của tâm hồn, mất khả năng yêu thương và cảm thông. Tâm như mặt nước, khi gió nổi thì nước đục, khi gió dừng thì nước trong. Sân hận, ganh ghét, oán trách chính là những cơn gió làm khuấy động mặt nước ấy. Chỉ khi ta nhẫn, không bị cuốn theo gió đời, nước mới lắng lại, trong suốt đến mức có thể soi thấy cả bầu trời. Đức Phật từng nói, tâm tịnh thì cảnh giới tịnh. Người có tâm sáng thì đi đến đâu cũng thấy an, gặp ai cũng có thể mỉm cười. Nhẫn chính là phương pháp giúp Tân trở về sự tịnh sáng ấy. Một người bạn từng kể rằng, có lần cô bị đồng nghiệp hiểu lầm, nói xấu sau lưng. Ban đầu cô rất đau, rất giận, muốn đối chất, muốn biện minh. Nhưng rồi cô nhớ đến lời dạy rằng, người nói sai về mình là người đang tạo nghiệp, còn người bị nói sai mà không khởi sân chính là đang trả nghiệp. Cô im lặng, chỉ mỉm cười và tiếp tục làm việc. Một thời gian sau, mọi chuyện sáng tỏ. Người nói xấu kia chính là người xấu hổ nhất, còn cô thì không mất gì. Ngược lại, lòng lại thêm nhẹ. Cô nói, chính lúc đó cô hiểu thế nào là nhẫn, là không phải để ai đó thắng, mà là để tâm mình không còn vướng. Nhẫn là một loại ánh sáng. Ánh sáng ấy không chói lòa, không gắt gao, mà dịu dàng như ánh trăng trên mặt nước. Ánh sáng của nhẫn làm tan đi bóng tối của sân, làm ấm lại những góc lạnh của tâm. Khi ta nhẫn, tâm ta như tấm gương được lau sạch bụi, không còn bám dính vào yêu ghét, hơn thua, phải trái. Ta nhìn mọi việc rõ ràng hơn.
Người xúc phạm ta, thật ra họ đang đau. Người lừa dối ta, thật ra họ đang sợ. Người bỏ rơi ta, thật ra họ đang lạc đường. Khi thấy được điều đó, lòng tự nhiên khởi lên một niềm thương, không còn giận nữa. Trong kinh có nói, tâm như gương sáng, bụi bám thì mờ, lau sạch thì sáng. Lau ở đây không phải là cố gắng gạt bỏ cảm xúc, mà là nhìn rõ chúng bằng sự hiểu biết. Khi giận, biết mình đang giận. Khi buồn, biết mình đang buồn. Khi bị tổn thương, biết mình đang đau. Chỉ cần thấy rõ như thế mà không phản ứng, tâm tự khắc lắng xuống. Đó là nhẫn trong trí tuệ. Nhẫn không phải đè nén, mà là thấu hiểu. Không phải im lặng vì sợ, mà im lặng vì thấy rõ vô ích của việc tranh cãi. Có người nói nhẫn làm con người yếu đi, nhưng thật ra nhẫn là biểu hiện của sức mạnh nội tâm. Chỉ người yếu mới bị sân dẫn đi, còn người mạnh thật sự là người có thể dừng lại khi tâm đang bốc cháy. Dừng lại để không nói lời làm tổn thương ai. Dừng lại để không hành động trong vô minh. Dừng lại để giữ lại sự sáng trong của tâm mình. Người biết dừng cũng là người biết sống. Vì cuộc đời này, bao nhiêu chuyện đau khổ đều khởi từ chỗ không biết dừng. Nhẫn giúp ta quay về với chính mình. Khi cơn giận khởi lên, thử hít vào thật sâu, thở ra thật nhẹ. Ngay khi đó, ta sẽ thấy cơn giận không còn lớn như ta tưởng. Nó chỉ là một làn khói, một đám mây trôi. Thấy nó, biết nó, rồi để nó đi. Mỗi lần như thế, tâm ta lại sáng thêm một chút, tỉnh thêm một phần. Đến một ngày, ta nhìn lại, thấy mình đã khác. Những chuyện từng khiến ta bực bội, giờ chỉ mỉm cười. Những người từng khiến ta khổ, giờ lại thấy thương. Chính khi đó, tâm đã sáng như gương, không còn bị mờ bởi bụi đời. Có những người sống giữa muôn nghịch cảnh mà vẫn an nhiên, không phải vì họ không khổ, mà vì họ đã hiểu nhẫn. Họ biết mọi chuyện đều có nhân duyên, đều có lý do để xảy ra. Nên thay vì chống, họ thuận. Thuận không phải là buông xuôi, mà là hiểu sâu luật nhân quả. Khi ta không còn chống lại, mọi việc tự nhiên sẽ trôi chảy. Giống như dòng sông, càng cố giữ, nước càng đục. Thả lỏng ra, nước tự chảy trong. Nhẫn giúp ta sống như nước, uyển chuyển, mềm mại mà không mất bản chất trong lành. Và khi tâm đã sáng, thế giới cũng đổi khác. Người nhẫn được, nhìn đâu cũng thấy nhân duyên, thấy phước, thấy bài học. Họ không còn hỏi tại sao điều này xảy ra với mình, mà chỉ mỉm cười hỏi, ta có thể học gì từ điều này? Họ không còn sợ mất, vì hiểu rằng không có gì thật sự thuộc về ta. Họ không còn sợ bị hiểu lầm, vì biết ai hiểu, ai không, chẳng quan trọng. Quan trọng là mình vẫn giữ được lòng bình yên. Một ngày kia, khi tâm hoàn toàn trong sáng, ta sẽ thấy không còn cần phải cố nhẫn nữa. Vì lúc ấy, chẳng còn gì để nhẫn. Cũng như tấm gương đã trong, bụi chẳng thể bám. Tâm không còn bị dao động bởi khen chê, được mất. Nhẫn lúc ấy trở thành bản tính tự nhiên, như hiền hòa, nhu thuận, tràn đầy từ bi. Người có tâm như gương, đi giữa cuộc đời mà không bị đời làm mờ. Mỗi ánh nhìn, mỗi nụ cười của họ đều là một bài pháp. Họ không giảng bằng lời, mà bằng sự hiện diện an nhiên. Ở gần họ, người ta thấy lòng mình cũng dịu lại, thấy cơn giận cũng tan dần. Đó là năng lượng của người biết nhẫn, là thứ năng lượng không cần phô trương, nhưng có thể soi sáng cả một không gian. Cuối cùng, nhẫn không phải là đích đến, mà là cánh cửa. Bước qua cánh cửa ấy, ta đi vào thế giới của hiểu biết, của từ bi, của tự tại. Và khi ấy, tâm sáng như gương, soi được chính mình, soi được người khác, soi được cả bản chất của khổ đau và hạnh phúc. Trong sự sáng trong ấy, ta mỉm cười, hiểu rằng mọi thứ đều đúng như nó là. Không cần thêm, không cần bớt, chỉ cần an trú trong hiện tại. Giữa dòng đời đang trôi mà lòng vẫn bình an như mặt hồ trong vắt giữa trời thu. Trên con đường tu tập, người đi tìm trí tuệ không thể không bước qua cánh cửa của nhẫn. Bởi không có nhẫn, mọi công hạnh đều khó thành. Nhẫn như mảnh đất vững để gieo trồng hạt giống thiện lành, như dòng suối âm thầm nuôi dưỡng rừng tâm cho đến ngày đơm hoa giác ngộ. Đức Phật dạy trong 6 ba la mật, nhẫn nhục ba la mật là nền tảng để các hạnh khác được viên mãn. Không có nhẫn, bố thí dễ thành kiêu. Không có nhẫn,
trì giới dễ thành chấp, không có nhẫn. Tinh tấn dễ thành cố chấp, không có nhẫn. Thiền định dễ bị dao động, và không có nhẫn, trí tuệ không thể khai mở. Người đời thường nghĩ nhẫn là chịu đựng, là nén xuống, là sự yếu mềm không phản kháng. Nhưng trong đạo, nhẫn là sức mạnh nội tâm lớn nhất. Khi ta nhẫn, tức là đang thắng được chính mình, thắng được cái tâm muốn tranh, muốn hơn, muốn đúng. Đó là chiến thắng của người có trí. Người không nhẫn được, dù có học cao hiểu rộng, cũng dễ bị cơn sân dắt đi, để rồi nói những lời làm tổn thương, làm mất phước. Còn người biết nhẫn, dù ít học, cũng có thể giữ tâm bình thản giữa sóng gió. Và chính trong sự bình thản ấy, trí tuệ bắt đầu nảy mầm. Bồ Tát không nhẫn vì sợ, cũng không nhẫn để được khen, mà nhẫn vì thương. Vì thấy rõ rằng mọi người, dù đúng hay sai, cũng đang chịu khổ trong vô minh. Thấy được như thế, lòng tự nhiên mềm lại, không còn nhuốm oán trách. Khi ai đó xúc phạm, Bồ Tát chỉ nhìn họ như người đang đau, đang bị vết thương trong tâm khiến họ hành động. Khi ai đó lừa dối, Bồ Tát không giận, chỉ thương cho họ đang tự trói mình vào nghiệp. Chính nhờ cái nhìn ấy, nhẫn của Bồ Tát không còn là chịu đựng, mà là một sự bao dung sâu thẳm. Có một câu chuyện trong kinh kể rằng, khi Đức Phật còn là vị Bồ Tát, Ngài bị một vị vua ác chặt từng phần thân thể. Trong nỗi đau tột cùng ấy, Bồ Tát vẫn khởi tâm từ bi, không một niệm sân hận. Ngài nói rằng, ta chỉ mong người ấy được an vui. Đó chính là đỉnh cao của nhẫn nhục ba la mật. Nhẫn đến mức ngay cả thân xác bị hủy hoại, mà tâm vẫn không lay động, không khởi ý báo thù. Nhẫn đến mức không còn thấy có người hại mình, không còn thấy có ta bị hại, chỉ còn sự sáng biết bao trùm. Đó là nhẫn của trí tuệ. Người đời thường nghĩ, khi bị xúc phạm mà không phản ứng là yếu. Nhưng người có trí hiểu rằng, phản ứng mới là yếu. Vì khi ta phản ứng, tức là ta bị người kia chi phối. Còn khi ta im lặng, tâm vẫn an, nghĩa là ta đang làm chủ chính mình. Nhẫn không khiến ta thua ai cả, mà khiến ta thắng chính bản ngã đang nổi lên trong mình. Đó là chiến thắng khó nhất, và cũng là chiến thắng đẹp nhất. Nhẫn nhục ba la mật không chỉ là nhẫn trong hành động, mà còn là nhẫn trong tâm. Có những người ngoài mặt im lặng, nhưng trong lòng vẫn sôi sục, vẫn khởi hàng trăm ý nghĩ sân hận. Nhẫn như thế chỉ là vỏ ngoài, chưa thật. Nhẫn thật là khi tâm không còn dao động, dù ngoại cảnh có xoay chuyển thế nào. Giống như mặt trời chiếu trên nước, nước gợn thì bóng mặt trời lay, nhưng mặt trời thật chưa từng lay động. Tâm người tu cũng vậy. Khi nhẫn là giữ cho mặt trời trí tuệ ấy luôn tỏa sáng giữa những cơn sóng đời. Trong đời sống thường ngày, nhẫn có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Khi bị ai đó chê, thay vì phản ứng, ta lặng nhìn xem lời chê đó có phần nào đúng không. Nếu đúng, ta cảm ơn, vì đó là cơ hội để sửa mình. Nếu sai, ta cũng cảm ơn, vì đó là dịp để luyện tâm. Khi ai đó đối xử tệ, thay vì hờn trách, ta thử nghĩ xem mình có từng gieo một nhân tương tự trong quá khứ chăng? Chỉ cần nghĩ như vậy, lòng tự nhiên dịu lại, không còn muốn trả đũa. Đó là nhẫn trong trí tuệ. Nhẫn còn là chìa khóa để mở ra các hành khác. Không nhẫn, ta không thể bố thí, vì bố thí cần vượt qua lòng tham. Không nhẫn, ta không thể trì giới, vì trì giới đòi hỏi kiên định. Không nhẫn, ta không thể tinh tấn, vì tinh tấn là đi suốt con đường dài không thoái lui. Không nhẫn, ta không thể thiền định, vì thiền định đòi hỏi tâm kiên cố trước mọi vọng tưởng. Và không nhẫn, ta không thể có trí tuệ, vì trí chỉ phát sinh khi tâm thật sự lặng. Nhẫn không chỉ là hành động trong một khoảnh khắc, mà là một pháp tu suốt đời. Mỗi khi ta nhẫn được, tâm lại lớn thêm một chút, lòng lại sáng thêm một phần. Còn khi ta mất nhẫn, cũng là lúc ta đánh rơi cơ hội để trưởng thành. Nhẫn là luyện tâm như mài gương. Mỗi lần va chạm, nếu ta biết quay vào soi lại chính mình, gương tâm lại thêm sáng. Còn nếu ta để cho bụi sân hận bám lên, gương ấy dần mờ. Người biết tu không sợ nghịch cảnh, vì họ hiểu nghịch cảnh chính là cơ hội để mài gương tâm mình. Có những lúc nhẫn là im lặng, có khi nhẫn là bước đi, nhưng đôi khi nhẫn cũng là hành động với tâm không sân. Nhẫn không có nghĩa là buông xuôi, mà là hành động trong sáng suốt,
không bị cảm xúc lôi kéo. Giống như người chèo thuyền giữa sóng, không phải tránh hết sóng, mà là giữ thăng bằng trong sóng. Người có trí không trốn tránh đời, mà sống giữa đời với tâm, không bị đời cuốn đi. Từ nhẫn mà sinh trí, từ trí mà sinh từ bi. Khi đã thấu được bản chất của mọi việc đều do duyên hợp mà thành, ta không còn chấp vào ai đúng ai sai. Khi thấy rằng khổ vui chỉ là hai mặt của dòng đời, ta không còn bị dao động trước biến đổi. Khi hiểu rằng mọi người đều đang đi trong hành trình riêng của họ, ta khởi tâm thương thay vì oán. Và khi tâm đã sáng đến vậy, nhẫn không còn là pháp tu, mà trở thành hơi thở tự nhiên của bậc Bồ Tát. Nhẫn nhục ba la mật là một trong 6 pháp ba la mật của Bồ Tát. Bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và trí tuệ. Trong 6 pháp ấy, nhẫn như nền đất để các hành khác sinh trưởng. Không có đất, cây không thể mọc. Không có nhẫn, mọi hành khác chỉ là hư danh. Bồ Tát hành nhẫn để tâm không chao đảo giữa khen chê, được mất, thành bại. Khi tâm không chao đảo thì bố thí mới thật là bố thí, trì giới mới thật là trì giới, thiền định mới thật là định, và trí tuệ mới thật là tuệ. Khi ta nhận đến độ sâu, trí sẽ tự hiện. Trí ấy không phải trí hiểu biết do học, mà là trí tuệ do tâm sáng mà thấy. Giống như khi nước lắng, đáy hồ tự hiện. Khi tâm lắng, chân lý tự rõ. Bồ Tát không cần tìm trí, vì trí đã sẵn trong tâm tĩnh lặng ấy. Chỉ cần nhẫn đủ, tâm tự sáng, trí tự chiếu, từ bi tự sinh. Có người hỏi, làm sao biết mình đã nhẫn đúng? Câu trả lời là, nếu nhẫn mà tâm còn khổ, thì đó là nhẫn của phàm phu. Nếu nhẫn mà tâm thấy nhẹ, thấy thương, đó là nhẫn của Bồ Tát. Khi tâm đã nhẫn đến mức thấy mọi lời xúc phạm chỉ là gió thoảng qua, thấy người làm hại mình cũng đáng thương như một đứa trẻ đang khóc, thì lúc ấy trí đã hiện. Từ nhẫn mà đến trí là con đường ấy, lặng lẽ, không ồn ào, nhưng bền bỉ và vững chãi như đá tảng giữa dòng đời. Và khi trí đã sinh, ta không còn cần cố gắng để nhẫn nữa. Vì khi đó, nhẫn đã trở thành tự nhiên như hơi thở, như nụ cười, như ánh nhìn từ ái. Đó là nhẫn trong vô niệm, như không có người nhẫn, không có việc để nhẫn, chỉ có sự sáng biết tỏa ra khắp pháp giới. Đó chính là con đường của bậc Bồ Tát. Từ nhẫn mà đến trí, từ trí mà sinh từ bi, từ từ bi mà hóa độ vô lượng chúng sinh. Cuối cùng, khi ta nhìn lại, sẽ thấy nhẫn không phải là pháp của sự chịu đựng, mà là pháp của giải thoát. Vì nhẫn giúp ta không còn bị ngoại cảnh trói buộc, không còn bị cảm xúc lôi kéo, không còn bị bản ngã dẫn dắt. Nhẫn chính là chìa khóa mở ra cánh cửa trí tuệ, và trí tuệ chính là ngọn đèn dẫn lối cho tất cả những ai đang đi giữa đêm dài của vô minh. Khi nhẫn và trí gặp nhau trong tâm, ấy chính là lúc con đường Bồ Tát hiển bày, là con đường của hiểu biết, của thương yêu, của bình an không gì lay chuyển được. Khi tâm an, thế giới liền an. Nghe tưởng như một lời nói giản đơn, nhưng trong đó chứa đựng trí tuệ sâu xa của đạo. Bởi mọi khổ đau, phiền não, tranh chấp, xung đột trong đời đều khởi đầu từ một tâm không an. Khi lòng người chưa bình, thì dù cảnh có yên, thế giới vẫn động. Ngược lại, khi lòng đã tỉnh, thì dù gió bão ngoài kia có nổi, người vẫn ung dung như mặt hồ lặng lẽ soi mây trời. Tất cả pháp đều từ tâm mà khởi, tất cả an lạc cũng từ tâm mà sinh. Phật dạy rằng tâm làm chủ, tâm tạo tác, tâm dẫn đầu mọi việc. Nếu ta khởi tâm thiện, thế giới quanh ta liền hiền hòa. Nếu ta khởi tâm sân, thế giới liền thành hỏa ngục. Cho nên, muốn thế giới an, trước hết phải làm cho chính tâm mình an. Khi trong ta không còn giông bão, bên ngoài tự khắc hóa thành trời trong mây trắng. Người biết nhẫn, tự an. Người an, nhà yên, xã hội yên. Từng con người là một hạt bụi nhỏ trong biển đời, nhưng mỗi hạt bụi đều mang theo năng lượng riêng của nó. Nếu mỗi người biết nhẫn một lời, bớt một cơn giận, giữ một nụ cười, thì năng lượng ấy lan ra, làm mềm lòng người khác, khiến xung quanh trở nên dễ chịu hơn. Từ một người an, hai người an. Từ một nhà yên, cả xóm yên. Từ một xóm yên, cả xã hội bớt động. Trong một ngôi làng nhỏ, nếu có một người luôn biết nhẫn, luôn biết nói lời từ ái, thì người ấy như ngọn đèn trong đêm.
Khi ai đó nóng giận, họ nhìn ngọn đèn ấy mà tự soi lại mình. Khi ai đó khổ đau, họ tìm đến đó để tìm chút bình an. Ánh sáng ấy không cần lớn, chỉ cần bền, rồi dần lan ra, hóa thành ánh sáng chung của cả làng. Đời người tu cũng vậy. Ta không thể thay đổi hết mọi người, nhưng ta có thể bắt đầu bằng chính mình. Khi ta an, tự nhiên người quanh ta sẽ cảm được năng lượng ấy, và họ cũng bớt sân, bớt khổ. Một lời nói nhẫn nhịn có thể cứu vãn cả một cuộc đời. Một cơn giận được dừng lại có thể ngăn bao nhiêu nghiệp báo. Có người chỉ vì một câu nói không nhẫn mà làm đổ vỡ tình thân. Có người vì một cơn sân mà gây tổn thương cả một kiếp sống. Nhưng cũng có người chỉ vì biết dừng mà giữ được mái ấm, cứu được một sinh mạng, hóa giải được một mối oán thù. Nhẫn chính là ngọn đèn giữa đêm tối vô minh, soi đường cho ta khỏi lạc vào hận thù và khổ đau. Có một người đệ tử hỏi thầy mình rằng làm sao để cứu thế giới này khỏi chiến tranh, khỏi hận thù, khỏi khổ đau. Vị thầy mỉm cười nói, chỉ cần con giữ tâm con an. Đệ tử ngạc nhiên, chỉ một người an sao cứu được cả thế giới? Vì khi một người áp, họ không gieo khổ thêm cho đời. Khi 10 người an, 10 nơi bớt khổ. Khi ngàn người an, ngàn chốn bớt sân. Cứ thế mà nhân rộng, thế giới sẽ dần sáng lên. Thật vậy, thế giới không thể bình yên nếu mỗi người còn ôm trong lòng oán hận, ganh ghét. Nhưng thế giới cũng không thể hỗn loạn nếu mỗi người biết quay về giữ lấy tâm mình. Cảnh chỉ là gương, tâm là chủ. Khi tâm an, cảnh thuận. Khi tâm động, cảnh trái. Nhẫn chính là cách giữ cho gương tâm không bị mờ bởi bụi đời. Khi gương sáng, ta thấy rõ mọi việc như thật, không còn bị cuốn vào mê lầm. Giữa cuộc sống hiện đại, con người ngày càng dễ mất an. Một lời nói trên mạng cũng đủ khiến người ta nổi giận. Một hành động nhỏ của ai, đó cũng có thể châm lên ngọn lửa trong lòng. Nhưng nếu ta dừng lại, hít một hơi thật sâu, nhìn vào cảm xúc của mình, ta sẽ thấy giận ấy thật ra không có gốc rễ chắc thật nào. Nó đến rồi, đi như đám mây bay qua. Chỉ cần ta không giữ nó sẽ tự tan. Đó chính là nhẫn. Và khi ta nhẫn được, ta đã giữ lại cho mình một phút bình an, giữ lại cho thế giới một khoảnh khắc không bạo động. Hãy bắt đầu bằng việc nhẫn một lời. Khi ai đó xúc phạm, ta có thể im lặng. Sự im lặng ấy không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của người làm chủ mình. Hãy bớt một cơn sân. Khi sân khởi, ta biết sân, ta thở, ta nhìn. Chỉ cần như thế, cơn sân ấy đã yếu đi một nửa. Hãy giữ một nụ cười, không phải cười để che giấu, mà cười vì hiểu rằng mọi chuyện rồi cũng sẽ qua. Đó là 3 điều nhỏ, nhưng nếu ai cũng làm được, thế gian này sẽ khác đi rất nhiều. Có người từng nói, thế giới chỉ thực sự thay đổi khi con người thay đổi cách họ nhìn nhau. Nhẫn giúp ta nhìn bằng mắt thương, không còn phán xét, không còn đối kháng. Khi nhìn bằng thương, ta không muốn làm tổn thương ai, dù bằng lời hay hành động. Và khi cả nhân gian đều học được cách nhìn bằng thương, thì không còn chỗ cho hận thù. Trong gia đình, nếu cha mẹ biết nhẫn, con cái sẽ học được sự kiềm chế. Nếu vợ chồng biết nhẫn, gia đình sẽ tràn đầy yêu thương. Nếu hàng xóm biết nhẫn, xóm làng sẽ hòa thuận. Và nếu người lãnh đạo biết nhẫn, quốc gia sẽ thịnh vượng. Nhẫn không chỉ là pháp tu của người xuất gia, mà là hạnh phúc của mọi người trong đời sống thế tục. Một người an thì nhà yên thì xã hội yên thì quốc gia an thì thế giới bình. Tất cả bắt đầu chỉ từ một tâm an nhỏ bé, nhưng sức lan tỏa của nó không gì đo lường được. Giống như một gợn sóng nhỏ trên mặt nước, nhưng nó có thể lan ra đến tận bờ sát. Khi ta mỉm cười với ai đó, nụ cười ấy có thể khiến họ thấy ấm lòng, rồi họ lại mỉm cười với người khác. Chỉ một nụ cười thôi cũng đủ để lan tỏa bình an khắp cõi. Người tu không đi tìm an ở ngoài đời, vì hiểu rằng an không nằm trong vật chất, trong danh vọng hay trong những điều bên ngoài. An nằm trong cách ta nhìn, trong cách ta sống. Khi tâm an, mọi việc đều an. Khi tâm loạn, mọi thứ đều trở nên nặng nề. Cho nên, thay vì cầu an bên ngoài, hãy quay về tu tâm. Khi tâm sáng, con đường dù gập ghềnh cũng hóa bằng phẳng. Khi tâm tịnh, dù đời có bao nhiêu tiếng động,
ta vẫn nghe được âm thanh của bình yên. Một người từng hỏi Đức Phật đâu là cách nhanh nhất để có hòa bình. Ngài đáp: hãy dừng sân. Vì khi sân dừng, hận thù dừng. Khi hận thù dừng, thế giới dừng lại trong hơi thở của từ bi. Và muốn dừng sân, chỉ có con đường nhẫn. Nhẫn là cội nguồn của an, là nơi mọi dông bão dừng lại. Nếu mỗi sáng ta biết dừng vài giây trước khi nói, biết mỉm cười với người bên cạnh, biết lắng nghe mà không phán xét, thì ta đã góp phần làm cho thế giới này bớt khổ đi một chút. Không cần làm việc gì lớn lao, chỉ cần biết nhẫn, biết thương, biết quay về với hơi thở, ấy đã là túc. Và tu chính là góp phần an hóa nhân gian. Khi tâm an, thế giới liền an. Câu nói ấy không phải là lý thuyết, mà là sự thật đã được chứng nghiệm bởi bao người đi trước. Người biết nhẫn, lòng tự nhiên dịu. Lòng dịu, mắt tự nhiên sáng. Mắt sáng, lời nói tự nhiên hiền. Lời hiền, đời tự nhiên thuận. Một chuỗi nhân duyên thiện lành ấy bắt đầu chỉ từ một tâm an. Và tâm an ấy bắt đầu từ giây phút ta dừng lại, hít vào một hơi thật sâu và nói với chính mình: ta chọn bình an. Bình an không phải là món quà ai ban, mà là hạt giống trong mỗi chúng ta. Nhẫn chính là nước tưới, từ bi chính là ánh nắng, trí tuệ chính là đất lành. Khi ba thứ ấy gặp nhau, hoa an lạc sẽ nở rộ, không chỉ trong ta, mà trong cả thế giới quanh ta. Và khi ấy, câu nói tưởng chừng giản đơn: khi tâm an, thế giới liền an, sẽ trở thành hiện thực sống động, tỏa sáng giữa cuộc đời này như một lời nhắc nhở dịu dàng nhưng sâu sắc. Tất cả an hay không đều bắt đầu từ chính tâm ta. Khi một bài pháp đi đến hồi kết, không phải là khép lại con đường học đạo, mà chỉ là một nhịp dừng để mỗi người tự soi lại mình. Những gì được nghe, được thấm, nếu chỉ dừng ở chữ nghĩa thì chỉ là âm thanh thoảng qua gió. Nhưng nếu được đem vào trong từng hơi thở, từng lời nói, từng cái nhìn, thì bài pháp ấy mới thật sự sống trong đời. Nhẫn nhục như lời Đức Phật dạy, không khiến con người yếu đi, mà giúp ta trở nên vững chãi theo cách của bậc trí. Người nhẫn không phải là người không biết phản ứng, mà là người biết dừng lại đúng lúc để không bị cuốn vào cơn gió sân hận. Khi ai đó mắng chửi, phỉ báng, ta không đáp trả, không phải vì ta sợ, mà vì ta thấy rõ một lời thêm ra chỉ khiến ngọn lửa cháy lớn hơn. Nhẫn là cách người trí chọn giữ lại chính mình. Đó là sức mạnh mềm, nhưng có thể làm dịu cả những ngọn sóng lớn nhất trong đời. Buông bỏ, suy cho cùng, không thể có nếu chưa có nhẫn. Nhẫn là nền, là đất để hoa buông nở. Khi ta chịu được, chịu qua, chịu yên, thì lòng bắt đầu lắng lại. Từ đó, ta thấy mọi khổ đau vốn chỉ là những đợt sóng đi qua mặt hồ. Nhẫn chính là chìa khóa mở ra buông. Và khi đã biết buông, ta mới thật sự biết thế nào là tự do giữa cuộc đời nhiều ràng buộc. Ai giữ được tâm an, người ấy không còn sợ đời. Vì khi tâm đã an, thì mưa gió ngoài kia cũng chỉ là bài ca của đất trời. Người an không cần chạy trốn nghịch cảnh, vì trong nghịch cảnh vẫn có chỗ yên. Người an không còn trách ai, vì biết rằng mỗi người chỉ đang đi qua một bài học riêng. Và người an cũng không còn tìm kiếm điều gì nữa, vì ngay trong phút giây này họ đã đủ đầy. Cho nên nếu muốn bắt đầu, đừng bắt đầu từ những điều lớn lao. Hãy tập nhẫn từ những điều nhỏ nhất. Khi ai đó hiểu lầm ta, thay vì vội vàng phân bua, hãy thử im lặng và nhìn sâu vào tâm mình. Khi công việc không như ý, thay vì oán trách, hãy tự hỏi phải chăng đây là cơ hội để học cách kiên nhẫn hơn, biết dừng lại để điều chỉnh. Khi lòng bốc lên cơn giận, hãy nhớ về hơi thở. Một hơi thở vào, biết mình đang giận. Một hơi thở ra, biết mình đang muốn an. Cứ thế, cơn giận sẽ tự tan như sương mai trước ánh nắng. Và trong giây phút ấy, nụ cười nhẹ trên môi chính là biểu hiện của trí tuệ. Cuộc đời vốn là dòng sông, có khi phẳng lặng, có khi cuộn trào. Nhưng người biết nhẫn là người biết cách chèo con thuyền tâm mình qua từng cơn sóng. Không cần chống lại, chỉ cần giữ thăng bằng. Không cần thắng ai, chỉ cần không thua chính mình. Bởi người thua mình, dù có thắng trăm người khác, vẫn là kẻ thất bại. Còn người thắng được bản thân, dù đứng một mình giữa bão tố, vẫn là người an. Cầu cho tất cả chúng sanh đều học được hạnh nhẫn, hiểu được đạo buông, sống trong tâm an.
Cầu cho mỗi lời nói, mỗi hành động của chúng ta hôm nay đều là một hạt giống nhỏ gieo xuống mảnh đất tâm thức, để một ngày nào đó nở thành đóa sen trí tuệ. Mỗi lần ta nhận là mỗi lần nghiệp được hóa giải. Mỗi lần ta buông là mỗi lần khổ đau được nhẹ bớt. Và mỗi lần ta an là một lần thế giới này được bình yên thêm một chút. Nếu bài pháp hôm nay có thể mang lại cho quý Phật tử một phút giây tĩnh lặng, một hơi thở sâu giữa cuộc đời đầy vội vã, thì đó đã là điều quý nhất. Xin hãy mang sự bình yên ấy chia sẻ cho người khác, để cùng nhau gieo hạt an lạc đến nhiều người hơn nữa. Bởi hạnh phúc không phải là giữ riêng, mà là lan tỏa. Khi một người an, ngôi nhà ấy sẽ yên. Khi nhiều người an, xã hội sẽ yên. Và khi tâm tất cả chúng ta cùng an, thế giới này sẽ sáng lên như một đóa sen nở giữa bùn. Xin chúc cho quý vị luôn giữ được tâm như nước, lòng như mây. Đi giữa đời mà không dính bụi, sống giữa muôn người mà vẫn tự tại, không hơn thua, không tranh giành, chỉ nhẹ nhàng như hương sen giữa gió. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.